Kịch Trung Review kính chào quý vị. Chào mọi người, xem thử đi nào, đến xem thiếu gia nhà chúng tôi đi. Lại đây, này. Các bà con cô bác ơi, các con dâu tương lai của mẹ ơi, đi ngang qua đừng bỏ lỡ nhé. Con trai tôi, Tạ Tư Nghiễn, tổng tài thuần khiết, hàng thật giá thật. 8 múi bụng, eo săn chắc, mày kiếm mắt sáng, sống mũi cao, vai rộng chân dài, hơn cả siêu mẫu. Quét mã để thưởng hôn nhân, tặng kèm một thẻ trải nghiệm làm dâu hào môn. Mẹ sẽ nấu canh cho con dâu. Quản gia, vệ sĩ luôn sẵn sàng. Nếu thử hôn nhân không hài lòng, có thể trả hàng trong 7 ngày không cần lý do. Chào cô, xem thử thiếu gia nhà chúng tôi đi. Ngại quá, tôi kết hôn rồi. Kết hôn lần 2 cũng có thể cân nhắc thiếu gia nhà chúng tôi. Đúng. Mẹ đang làm cái gì vậy? Mẹ đang bỏ tiền lớn tìm vợ cho con đấy. Con đã bảo rồi, con đâu có giống người ta. Tổng tài mà lại đi kén vợ ngoài đường thế này. Chẳng lẽ là có bệnh kính gì sao? Không, cô xem tờ giấy khám sức khỏe ở mặt sau này. Cơ thể khỏe mạnh lắm. Con trai tôi sức khỏe rất tốt, nhưng lại mắc một căn bệnh kính vô cùng nghiêm trọng. Chào cô. Đẹp trai quá đi. Tự nhiên cậu ấy khiến phụ nữ bị dị ứng. Chào anh. Cái này sao vậy? Sao ngứa quá vậy nè? Người tôi cũng ngứa quá. Cứu tôi với. Mười phút sau triệu chứng dị ứng sẽ biến mất thôi. Thấy chưa? Con đúng là số kiếp độc thân rồi. Mẹ muốn có cháu nội. Ông trời ơi, sao ông nỡ để nhà họ Tạ chúng tôi tuyệt hậu chứ? Mẹ đừng làm loạn nữa. Bà ơi. Mẹ, hình như mẹ nghe thấy một giọng nói rất đáng yêu. Nó đang gọi mẹ là bà nội đấy. Mẹ bị ảo thính rồi. Thể chất của con chạm vào phụ nữ còn khó, huống chi là chuyện sinh con đẻ cái. Hôm đó, sau khi người phụ nữ đó bị con chạm vào, cô ta chắc đã phải đi cấp cứu rồi. Thể chất của con không thể nào khiến phụ nữ mang thai được. Bà ơi, mau cứu Tiểu Kỳ Nguyện với. Ai đó? Ai đang gọi tôi là ba vậy? Vẫn không chịu nói sao? Người đàn ông ngủ với cô là ai? Dù sao thì đứa trẻ này cũng định sẵn là phải bỏ rồi. Tôi đã ngủ với ai cơ? Điều đó quan trọng sao? Tháng trước ở trong khách sạn, có một người đàn ông đã cho tôi trải nghiệm tuyệt vời nhất, nhưng tôi không biết anh ta là ai. Tôi đã uống thuốc tránh thai khẩn cấp rồi mà. Vậy mà vẫn. Bởi vì con là Kỳ Nguyện Phúc Tinh, được sinh ra từ 10 kiếp công đức mà hai nhà Lạc, Tạ đã tích góp. Có con ở đây, mọi nguyện vọng đều sẽ thành hiện thực. Đứa trẻ này là món quà ông trời ban cho nhà họ Tạ chúng ta. Nhưng giờ con rất yếu, chỉ có thể chọn người khao khát con nhất. Bà nội và ba nghe thấy tiếng con. Bà nội, ba, Tiểu Kỳ Nguyện Linh cảm thấy mình sắp sửa biến mất rồi. Chỉ vì tôi từ chối cô mà cô lại chạy đi ngủ với gã đàn ông bên ngoài à? Lạc Cửu Điềm, bướng bỉnh cũng phải có chừng mực thôi. Cô làm tôi thất vọng quá. Cục diện cha mẹ qua đời, năm 9 tuổi tôi được Phó Đình Hiểu nhận nuôi. Chú ấy là người chú không cùng huyết thống với tôi. Hôm đó, sau khi tiệc xã giao kết thúc, tôi dìu chú về phòng. Những năm qua, chú đã dành những gì tốt đẹp nhất cho tôi, dốc hết sức lực bồi dưỡng.
để tôi trở thành tiểu công chúa đáng ngưỡng mộ nhất giới thượng lưu kinh thành. Nóng quá. Chú ơi, để cháu đi rót cho chú cốc nước. Nóng quá. Nhiệt độ trong phòng này sao lại cao thế này? Có gì đó không ổn. Tôi và chú bị bỏ thuốc rồi. Điềm điềm. Điềm điềm. Không được. Tôi là chú của cháu. Có kẻ muốn hãm hại tôi và chú. Để giữ danh tiếng cho chú, tôi đã cắn rách lưỡi rồi chạy ra khỏi phòng. Người mẫu nam đang đợi khách à? Ở bên tôi một đêm đi. Tôi cho anh 100.000. Cô có biết tôi là ai không? Nếu không muốn phải đi cấp cứu, tôi khuyên cô đấy. Đến nước này rồi, sao mình còn thấy dư vị thế này? Xin chào, chúng ta nói chuyện một chút được không? Xin chào, chúng ta có thể nói chuyện một chút không? Xin chào, cô có nghe thấy chúng tôi nói không? Là người đàn ông đêm đó. Xin chào. Chuyện gì vậy? Chắc là má mì đang chèo kéo khách đấy. Đi thôi. Bà ơi cứu cháu. Ba không thể chiếm được trái tim của mẹ. Mẹ không cần con nữa rồi. Cháu trai tôi đang ở trong xe. Đi mau. Mẹ, lên xe trước đã. Mau đuổi theo cho tôi. Đà lô, tra ra chưa? Chiếc xe đó là của Phó Đình Kiêu. Xe của Phó Đình Kiêu. Ngọc Diện Kim Tôn, Phó Đình Kiêu. Chẳng phải hắn là đàn ông sao? Mẹ, tuy rằng con có thể nghe thấy tiếng của đứa trẻ chưa chào đời đã là quá vô lý rồi, nhưng con cũng không đến mức vơ bèo gạt tép chứ. Giúp tôi tra thử xem phụ nữ nhà họ Phó. Này, con nói xem, con ngủ với người ta rồi, sao lại xách quần chạy mất thế? Con, khi con mở mắt ra thì người đã không còn ở đó nữa rồi. Hơn nữa camera giám sát đều hỏng hết. Con vẫn đang điều tra đây. Ôi dào, là do kỹ thuật của con kém thôi, không làm cho cô gái ấy hài lòng. Mẹ, con, ôi dào. Nhị gia, chúng ta bị theo dõi rồi. Chẳng lẽ là gặp phải kẻ thù của chú Út sao? Cắt đuôi đi. Vâng. Xin lỗi phu nhân, tôi làm mất dấu rồi. Vậy phải làm sao đây? Bà nội, để cháu chỉ đường cho bà. Anh xuống xe đi, để tôi lái. Vâng. Cô Lạc, cô chắc chắn muốn chấm dứt thai kỳ chứ? Thể trạng của cô rất khó mang thai. Nếu đã làm phẫu thuật bỏ thai, sau này muốn có con lại sẽ rất khó đấy. Cô chắc chắn chứ? Khả năng thụ thai lại là vô cùng thấp. Ký tên đi. Chú Út. Nhà họ Lạc chỉ còn lại mình cháu thôi. Đứa trẻ này rất có thể là người duy nhất trên thế giới này có cùng huyết thống với cháu. Cháu Điềm Điềm, nếu cháu thực sự muốn sinh ra đứa con hoang này, cháu có biết sau này người ta sẽ chỉ trỏ sau lưng cháu thế nào không? Sau này nếu cháu không lấy chồng, chú sẽ nuôi cháu cả đời. Chú nuôi cháu sao? Chú không sợ cháu sẽ phải chịu những lời đàm tiếu sao? Có chú ở đây, không ai dám làm hại cháu đâu.
cháu nhất định có thể nuôi dạy con thật tốt. Hơn nữa cha của đứa bé trông cũng khá được. Cháu muốn sinh đứa bé này ra. Tốt quá rồi, mẹ đã chịu giữ con lại rồi. Sức mạnh của Kỳ Nguyện đang tăng lên. Tiểu Kỳ Nguyện muốn mẹ cũng nghe thấy tiếng của con. Bụng mình hình như vừa cử động. Đứa bé nhỏ thế này mà cũng biết máy thai sao? Tôi là người giám hộ của cô ấy, xin hãy làm theo quy trình đã định, chuẩn bị phẫu thuật phá thai. Lão già tàn nhẫn không chớp mắt. Đời tôi như đá bào đậu xanh. May mà mẹ tôi có tấm lòng nhân hậu. Đợi ba tôi tới, ông sẽ biết tay tôi. Sao tự nhiên thấy đói quá. Cô Lạc, mời cô theo chúng tôi đến phòng phẫu thuật. Chú ơi, cháu không đi đâu. Điềm Điềm, nghe lời nào. Năm 9 tuổi, tôi mất hết người thân. 10 mấy năm nay phải sống nhờ nhà người khác. Dù đứa bé này không phải đến vì mong đợi của tôi, nhưng tôi không thể làm việc phá bỏ cốt nhục của chính mình. Nhanh lên mẹ ơi, không kịp nữa rồi. Điềm Điềm, buông tôi ra. Con của tôi tự quyết định. Cô Lạc, giấy cam kết phẫu thuật đã ký rồi. Cô bắt buộc phải theo chúng tôi về để thực hiện phẫu thuật. Bà nội, cô ta thực sự có thai rồi. Đồ ngốc. Nguyện ước phát huy sức mạnh. Đây chính là sức mạnh của ngôi sao nguyện ước. Bảo Bảo muốn bảo vệ mẹ. Điềm Điềm, những quy tắc đã dạy cháu trước đây đều cho chó ăn hết rồi sao? Không được phép bất kính với mẹ tôi. Chị Điềm Điềm đã bị đưa ra nước ngoài 6 năm rồi. Đúng là mọc đầy xương phản nghịch mà. Người đàn bà xấu. 6 năm trước mẹ bị đưa ra nước ngoài. Trước đó lại còn bỏ thuốc mẹ tôi ở khách sạn. Tất cả đều là chuyện xấu do cô làm. Bà ơi, mau đến cứu chúng con. Còn không mau buông tay ra. Đồ ranh con không cha không mẹ dạy dỗ. Sao mình lại nói ra những lời trong lòng thế này? Sức mạnh của ngôi sao nguyệt ước có thể phóng đại dục vọng trong lòng con người. Bà già kia không biết nói tiếng người à? Mở miệng ra là lôi cả nhà người ta vào. Đồ vô sinh mỗi ngày. Sao mày lại có sức lực lớn thế này? Mang thai có thể khiến người ta trở nên mạnh mẽ sao? Lạc Cửu Điềm, cô bị chú út đày ra nước ngoài 6 năm. Quả nhiên đã học được không ít thứ nhỉ. Phó Minh Di, lại đây chút đi. Cô muốn thế nào đây? Tôi nói có gì sai sao? Răng của tôi. Chú út, răng của cháu. Buông tôi ra. Buông tôi ra. Buông tôi ra. Buông tôi ra. Cầu xin chú, đừng làm hại con của cháu. Điềm Điềm, sau khi bỏ đứa bé đi rồi, chú út sẽ cho cháu một cuộc đời tốt đẹp hơn. Con dường như sắp rời khỏi cơ thể mẹ rồi. Cháu ngoan. Cháu ngoan đang ở đâu nhỉ? Bà nội đến tìm cháu đây. Điềm Điềm sợ đau, phải dùng loại thuốc tốt nhất cho cô ấy. Ông Phó cứ yên tâm, chúng tôi sử dụng phương pháp gây mê qua đường hô hấp. Cô Lạc sẽ có một giấc ngủ thật ngon. Thiếu gia Tạ, người nhà anh nằm viện sao? Đó là hào môn đệ nhất, người thừa kế nhà họ Tạ. Nhanh lên. Tạ. Tại sao đúng lúc mình bị hủy dung thế này lại gặp phải người thừa kế của hào môn danh giá nhất? Đều tại người phụ nữ Lạc Cửu Điềm đó. Ba ơi,
Tiểu Kỳ Nguyện sắp biến mất rồi. Tạ thiếu, anh làm gì vậy? Cháu gái tôi đang làm phẫu thuật. Chào chú Út. Để tôi tự giới thiệu một chút. Tôi là chồng của cháu gái chú, là cha ruột của cháu của chú. Tránh ra cho tôi. Tỉnh lại đi. Tỉnh lại đi. Thế nào rồi? Tỉnh lại đi. Có phải tôi cho anh chưa đủ tiền không? Tôi nhớ đêm hôm đó tôi còn quấn lấy anh đòi hỏi rất nhiều lần. Xem ra tiểu thư Lạc rất hài lòng với màn thể hiện của tôi đêm đó. Ba ơi, đêm đó ba đổ mồ hôi như mưa. Mẹ đã thầm cho ba đánh giá 5 sao rồi. Mẹ còn thường xuyên lấy ra để hồi tưởng nữa đó. Nhóc con, tinh thần của nhóc tốt thật đấy. Do ảnh hưởng từ cơ thể người mẹ yếu ớt, sức mạnh của Kỳ Nguyện có lẽ sẽ không phát huy được đâu. Cô thực sự muốn bỏ đứa bé sao? Tôi có thể tiếp tục đưa tiền cho anh. Ở nơi thế này mà cô còn muốn giữ nó sao? Đi. Đưa tôi đi. Đừng chạm vào tôi. Cô bây giờ là phụ nữ mang thai, không được để bị dị ứng nữa. Người cướp đi sự trong trắng của Điềm Điềm là anh. Chuyện nam nữ yêu đương, loại đàn ông già nuôi cổ hủ phong kiến như anh thì biết cái quái gì chứ? Tạ Tư Nghiên, tôi là người giám hộ của Điềm Điềm. Anh không được phép đưa cô ấy đi, con trai. Mẹ. Phó Đình Hiểu, trước mặt Tạ thị của tôi khuyên cậu nên biết điều một chút. Tạ phu nhân, các người không có lý do gì để đưa cháu gái tôi đi. Cứ hỏi Điềm Điềm xem nó có muốn đi theo các người không. Chú Út, cháu không muốn phá thai. Chú để cháu đi đi. Lạc tiểu thư, cảm ơn cháu đã đồng ý giữ lại dòng máu của nhà họ Tạ chúng tôi. Ân tình to lớn này nhà họ Tạ chúng tôi nhất định sẽ ghi nhớ. Điềm Điềm, từ nhỏ cháu đã thiếu cảm giác an toàn, đổi một cái gối thôi cũng không ngủ được. Cháu thực sự muốn đi theo người đàn ông này sao? Cháu có biết Tạ Tư Nghiễn là chú Út? Kể từ ngày thứ 2 sau sinh nhật 18 tuổi của cháu, khi chú đưa cháu ra nước ngoài, cháu đã không còn cần đến chiếc gối mềm mại của nhà họ Phó nữa rồi. Cháu có thể ngủ ngon lành trên chiếu cói hay dưới gầm cầu. Chú Út, cháu bây giờ đã là người trưởng thành rồi. Cơ thể của cháu phải tự chịu trách nhiệm. Xin chú đừng kiểm soát cháu nữa. Chú biết hôm nay cháu vẫn còn oán trách chú. Nhưng cháu có biết không, nếu lúc đó chú không đưa cháu ra nước ngoài thì cháu sẽ... Lạnh quá. Bụng cháu đau quá. Này nhóc con có sao không? Nhóc con, làm ơn, nhất định phải giữ lại người thân duy nhất của tôi trên đời này. Tỉnh lại đi. Bác sĩ, cứu cô ấy với. Chuyện này, nhị gia, cô ấy... Mẹ, mua lại bệnh viện này cho con. Đuổi việc hết tất cả. Bác sĩ và y tá đã gây mê và phẫu thuật cho cô ấy. Ngoài ra, triệu tập tất cả chuyên gia sản phụ khoa giỏi nhất kinh thành. Còn các người nữa, kiểm soát toàn bộ bệnh viện này cho tôi. Rõ. Phó tiên sinh, ông hãy lập tức rời khỏi bệnh viện này ngay. Chú Út, người nhà họ Tạ đáng sợ quá. Điềm Điềm không chịu đi cùng tôi, chỉ là đang cố tình chống đối với tôi thôi. Là Cửu Điềm cũng giống hệt mẹ nó, rất biết cách dùng thủ đoạn để đối phó với đàn ông. Nó còn nhỏ tuổi thế mà đã muốn nắm thóp con chặt chẽ rồi.
Nhà họ Tạ sẽ không cưới một đứa trẻ mồ côi có gia đình bị diệt vong. Đợi đến khi nó đâm đầu vào tường, tự nhiên nó sẽ quay về thôi. Chúng ta đi thôi. Cô Lạc và thai nhi đều rất yếu, cần phải tĩnh dưỡng một thời gian. Tôi sẽ huy động tất cả tài nguyên của nhà họ Tạ để chăm sóc tốt cho cháu. Các người, cháu tỉnh rồi à? Dì là mẹ của Tương Nghiên. Bác sĩ nói cháu cần nằm nghỉ tĩnh dưỡng mới có thể điều dưỡng lại cơ thể. Ai mẹ con họ rơi vào nơi đó chắc cũng là bất đắc dĩ thôi. Cảm ơn mọi người đã cứu cháu. Cháu sẽ tự nuôi đứa bé trong bụng, không cần mọi người phải chịu trách nhiệm. Như vậy sẽ không gây thêm gánh nặng kinh tế cho họ nữa. Cô không muốn gả cho tôi sao? Tôi không muốn kết hôn với người lạ. Huống hồ gì anh còn là một. Cô có biết tôi là ai không? Với cái vẻ ngoài này của anh, cùng lắm cũng chỉ là hạng nhất thôi. Cho dù anh là thiếu gia của gia tộc giàu có nhất kinh thành thì đó cũng không phải người tôi thích. Ôi cháu gái à, cháu có muốn cân nhắc lại chút không? Dù cháu không thích con trai gì, nhưng chẳng lẽ cháu không muốn cho đứa bé trong bụng một mái ấm trọn vẹn sao? Cha mẹ, ông bà đã rời bỏ tôi từ rất sớm rồi. Dì là người đi trước. Cháu tin dì đi. So với những thứ khác, điều đáng tin cậy nhất trên đời này chính là tình thân máu mủ. Đứa trẻ theo một mình tôi thật sự rất cô đơn. Cô yên tâm đi, có tôi ở đây, nhà họ Tạ tuyệt đối sẽ không để cô chịu thiệt thòi. Được, tôi sẽ cưới anh. Ôi, thế mới đúng chứ. Nhưng anh cũng phải hứa với tôi, từ nay về sau phải giữ mình, không được làm công việc kiểu này nữa. Đợi em sinh con xong, anh cứ yên tâm ở nhà chăm con. Em nói cái gì, em sẽ nuôi anh. Anh cứ ở nhà làm mấy việc chân tay thôi, đừng ra ngoài lộ diện nữa. Dưới cây cầu trước nhà có một chú vịt bơi qua, mau lại đây đếm xem nào. Em lại coi anh là... Tốt quá rồi An Nghiễn ơi, cuối cùng cũng có người chịu lấy con rồi. Mẹ cứ tưởng là con sẽ phải ế cả đời chứ. Mẹ có biết không, cô ấy coi con là cái gì không? Ôi dào, thì đã sao nào. Cho dù con có là một con vịt đi chăng nữa, Lạc tiểu thư cũng chẳng chê con đâu. Trên đời này còn có ai tốt hơn Lạc tiểu thư nữa chứ. Bác sĩ nói thai khí của cô không ổn định, cần phải tĩnh dưỡng thêm 2 ngày nữa. Đợi cháu xuất viện, cháu hãy về nhà cùng chúng ta. Chúng ta có một căn nhà tự xây trên núi, ở được nhiều người lắm. Dì ơi, cảm ơn dì đã đồng ý cưu mang cháu. Cháu và đứa bé này đến đột ngột quá. Dì cũng chưa chuẩn bị quà gặp mặt gì cả. Cháu đồng ý nuôi con trai dì. Dì có chút đồ nhỏ này, có lẽ cháu sẽ dùng đến. Cái này có thể dùng để trói buộc con trai dì. Mẹ đang nói cái gì vậy? Còn cái này nữa chắc cũng dùng đến đấy. Mẹ, sao trong túi mẹ lại có thứ này hả? Đại y truy vấn được. Miếng cọ nồi, còn gọi là quả cầu hạnh phúc của phú bà. Ý nghĩa của miếng cọ nồi là phú quý và nhẫn nhịn. Cháu có thể dùng nó trên người con trai dì, để cọ sạch những chật vật của cuộc sống, mà giũa những góc cạnh của tình yêu. Cái này còn dùng được như vậy nữa hả? Vậy lần sau cháu sẽ thử xem. Trong thời gian ở bệnh viện ấy, Đà Nghiên sẽ luôn ở đây bầu bạn với cháu. Dì còn chút việc khác bên này phải đi trước đây. Dì đi thong thả. Ôi mẹ ơi, nhà họ Tạ có người nối dõi rồi. Cuối cùng con trai cũng có người chịu lấy rồi. Tôi phải mau về nhà chuẩn bị chút mới được. Cả nhà họ Tạ hãy chờ đón thiếu phu nhân vào cửa đi. Nuôi con phải mua nhiều đồ lắm đấy. Đưa địa chỉ nhà anh cho tôi đi. Địa chỉ này. Nơi này quả thực hiếm người lui tới.
Chú Út trước đây từng dặn dò tôi, bảo tôi không được lại gần núi Vân Tê. Thẻ ngân hàng của tôi bị khóa rồi. Chắc chắn là chú Út khóa thẻ của tôi rồi. Thế mà còn đòi bao nuôi tôi cơ đấy. Tôi đắt giá lắm đấy nhé. Tôi có mở ở nước ngoài khoản tiền riêng của mình. Nuôi tên mặt trắng như anh vẫn dư dả chán. Đừng chạm vào tôi. Tôi bảo anh khóa chặt trinh tiết lại, chứ không phải bảo anh ngay cả kim chủ cũng không được đụng vào. Cơ thể tôi có đặc điểm riêng. Một khi tôi tiếp xúc với người khác giới, sẽ khiến đối phương bị dị ứng. Em đang mang thai. Tuyệt đối không được xảy ra bất kỳ sơ suất nào. Dị ứng. Ai tháng trước em ngủ với tôi, mà em chạy nhanh như vậy, chẳng phải là đi cấp cứu sao? Tôi không hề bị dị ứng. Mẹ là định mệnh của ba. Mẹ là người duy nhất trên đời này không bị dị ứng với ba. Đợi đã. Em chắc chứ? Đêm hôm đó, em không hề có phản ứng dị ứng nào sao? Nếu tôi bị dị ứng với anh, thì đứa trẻ mang gen di truyền của anh đang nằm trong bụng tôi chắc cũng chẳng sống được lâu đâu nhỉ. Hay là chúng ta nắm tay thử xem. Em thực sự không có phản ứng dị ứng nào. Bây giờ anh không thể trốn tránh tôi nữa rồi chứ. Tôi nghĩ đừng làm vậy mà. Điềm điềm, giờ thì em thực sự có thể nuôi anh rồi. Chỉ có em mới có thể làm anh thỏa mãn thôi. Đừng làm vậy, tôi không thở nổi nữa rồi. Anh đứng dậy trước đi. Ba, đừng mất lý trí nhé. Một người nhỏ bé như con làm sao chịu nổi một người to lớn như ba. Nhóc con đáng ghét, tạt gáo nước lạnh. Xin lỗi nhé, làm phiền ba rồi. Có con ở đây rồi, ba chính là ba đó, lực bất tòng tâm. Cái đó, ai là anh xuống đi. Kim chủ, để anh sưởi ấm giường cho em nhé. Cũng đúng nhỉ. Anh đến nằm cùng đi, để anh ngủ dưới sàn có vẻ không ổn lắm. Em lại gần anh chút đi. Không muốn. Người anh ấm lắm. Nhóc con, mẹ con giờ đang nghĩ gì nhỉ? Sủi cảo phải ăn lúc còn nóng. Đàn ông là phải yêu người khỏe mạnh. Đừng mà. Chú Út, đừng đưa cháu đi. Đừng. Đừng. Tiểu Kỳ Nguyện cần niềm vui và hạnh phúc để làm dưỡng chất. Nhưng trái tim mẹ đã tan nát rồi. Cứ tiếp tục thế này, Tiểu Kỳ Nguyện nhiều nhất chỉ có thể ở trong bụng mẹ thêm 3 tháng nữa thôi. Cô ấy đã mơ thấy gì vậy? Sao lại đau đớn đến thế? Tiểu Kỳ Nguyện sẽ chia sẻ giấc mơ của mẹ cho ba. Nào, chúc mừng sinh nhật. Để chúc mừng lễ trưởng thành của cô, chú Út đã mời một nửa giới quyền quý ở kinh thành đấy. Cảm ơn cô nhé Minh Di. Hy vọng cô thật lòng chúc phúc cho tôi, Lạc Cửu Điềm. Tôi sẽ tặng cô một món quà cả đời không quên.
Cô bé nhà họ Lạc này với Đình Kiêu. Chuyện này không phải đâu. Những bức ảnh này là do gốc chụp thôi. Cháu không hề làm gì quá giới hạn với chú. Đình Hiểu năm đó có lòng tốt nhận nuôi cô, vậy mà cô lại nảy sinh tình cảm không bình thường với chú ấy, còn dám viết thư đe dọa tôi, ép tôi phải hủy hôn với Đình Hiểu. Cô đúng là mặt dày thật đấy. Cháu không hề viết thư đe dọa. Không viết à? Tôi còn có cả bản ghi âm đây này. Chú của cháu sắp đính hôn với tiểu thư nhà họ Thẩm rồi. Cháu có buồn không? Đương nhiên là có rồi. Chú đính hôn với chị Thanh Y, chú sẽ không còn là của riêng một mình cháu nữa. Cháu thật sự không muốn lớn lên. Cháu hy vọng chú có thể mãi mãi ở bên cháu. Thật loạn luôn quá đi. Mặt dày thật đấy. Đúng là không biết xấu hổ. Con nhỏ này làm cái trò gì thế không biết. Thật quá trơ trẽn. Cháu không có mà. Tiện nhân. Tuổi còn trẻ như vậy mà lại dám đi quyến rũ người khác. Hôm nay tôi nói cho cô biết, đồ lẳng lơ này không biết liêm sỉ. Dụ dỗ vị hôn phu của người khác. Tao nói cho mày biết, mày năm nay 18 tuổi đúng không? Hôm nay tao sẽ tát mày 18 cái, cho mày một bài học nhớ đời. Mày đúng là đồ lẳng lơ không biết liêm sỉ. Mẹ bị Thẩm Thanh Y tát liên tiếp 18 cái. Vào ngày thứ hai sau sinh nhật 18 tuổi, mẹ đã bị Phó Đình Hiểu đưa ra nước ngoài 6 năm. Phó Đình Hiểu lại trơ mắt nhìn mẹ bị tát, rồi còn đưa mẹ ra nước ngoài. Vậy 6 năm đó, mẹ đã sống thế nào ở nước ngoài? Con có thể để ba cảm nhận được những gì mẹ đã trải qua ở nước ngoài. Lạnh quá, lạnh quá. Ngay khi vừa đến nước ngoài, mẹ đã bị cướp mất hành lý và ví tiền. Có phải có người cố tình nhắm vào mẹ để cướp bóc không? Là bà già họ Phó đã sai người dưới dạy cho mẹ một bài học. Thôi nào, người đẹp, cút đi. Không sao rồi. Anh bị sao vậy? Cơ thể không khỏe à? Từ nay về sau, anh sẽ cho em và con một mái ấm gia đình. Sẽ không bao giờ để em phải ở nhờ nhà người khác nữa. Cũng không phải sống cảnh nay, đây mai đó nữa. Cảm ơn người mẫu Tạ. Anh vẫn có thể hoàn lương, chứng tỏ anh là người tốt. Anh không phải là người tốt gì đâu. Anh sẽ khiến tất cả những kẻ từng làm tổn thương em phải trả giá đắt. Điềm Điềm với Tạ Tư Nghiễn rốt cuộc định làm loạn đến bao giờ đây? Có để cho người ta nghỉ ngơi không hả? Đệm ấm quá đi. Mềm mại quá. Tôi vượt qua những ngọn núi hùng vĩ. Tôi đi qua những thửa ruộng bậc thang chằng chịt. Sáng sớm ra đã gào rú cái gì thế? Mẹ đang dạt dào cảm xúc nên không nhịn được muốn hát một bài. Đồ biến thái. Ba, mẹ thầm nghĩ trong lòng, tay mẹ bẩn rồi. Thấy tay bẩn, vậy em lau lên mặt anh đi. Em lau lên ngực anh cũng được. Không hổ danh là hàng đầu bảng. Sinh ra là để làm nghề này mà. Này An Nghiên, Tiếu Lạc hồi phục thế nào rồi? Sáng sớm tinh mơ mà đã đụng chạm lên người anh rồi sao? Cô ấy hồi phục khá tốt.
Bà ơi, Tiểu Kỳ Nguyện nhớ bà quá. Tiểu Kỳ Nguyện, bà cũng nhớ cháu lắm. Bà bây giờ đây sẽ cùng ông nội cháu đến bệnh viện đón cháu và mẹ về nhé. Em thật sự không đợi được một giây nào nữa rồi. Em phải đích thân đi đón cháu cưng và con dâu của em. Em thật sự nghe được tiếng của đứa bé chưa chào đời của chúng ta sao? Đợi đón Tiểu Lạc về rồi, anh sẽ biết cháu cưng của chúng ta lợi hại đến mức nào. Đi thôi, xuất phát đến bệnh viện nào. Ba cứ yên tâm. Nhà họ Tạ khó khăn lắm mới để lại cho chúng ta cơ hội tuyệt tự này. Con tuyệt đối sẽ không để Tạ Tư Nghiễn có hậu duệ đâu. Ai cho con ta nhẫn nhịn bao năm nay. Tuyệt đối không được để hỏng việc trong gang tấc. Cứ đợi đấy. Được. Rõ ràng là anh quyến rũ tôi. Sáng sớm ra đã khiến người ta khô cả cổ họng. Mẹ con muốn uống nước. Cần anh đút cho em không? Không hổ danh là người làm nghề đó. Phục vụ tốt lại chu đáo. Có bé Kỳ Nguyện làm người truyền tin. Cô ấy nghĩ gì trong lòng tôi đều biết hết. Lại đây. Còn cái này là sính lễ dành cho anh. Trong đó có 100.000 tệ. Tôi biết anh là người mẫu đứng đầu. Chỉ cần đi khách vài lần là kiếm được nhiều hơn số này rồi. Nhưng dù sao thì cũng là nghề ăn bám vào tuổi trẻ. Không bền lâu được đâu. Hơn nữa còn hại sức khỏe. Lạc tiểu thư thật chu đáo quá nhỉ. Đã muốn em bao nuôi rồi thì anh nhất định chăm sóc tốt cho cả em và con. Nhưng sản nghiệp của nhà họ Lạc vẫn luôn do chú út của em quản lý. Em phải lấy lại tất cả. Trước mắt là lấy lại vài tòa nhà văn phòng. Ba ơi, trong điện thoại của mẹ có máy nghe lén. Đây là cái gì? Đình Hiểu nhờ người dùng chuyên cơ từ nước ngoài mang về cho cô loại thuốc phá thai đặc hiệu này. Anh ấy rất thương cô. Đến thuốc phá thai cũng chọn loại tốt nhất. Sau khi uống thuốc này, cô sẽ có thể phá thai không đau. Đình Hiểu còn nói, nếu cô muốn quay lại bên cạnh anh ấy thì hãy uống viên thuốc này đi. Những chuyện cô từng làm, những sai lầm cô từng phạm phải anh ấy đều có thể bỏ qua hết. Tôi đã phạm sai lầm gì chứ? Cô nảy sinh tình cảm không nên có với chính chú út của mình. Chẳng lẽ vẫn chưa sai sao? Tôi đã sửa đổi từ lâu rồi. 18 cái tát của mấy năm trước vẫn chưa đủ để tát tỉnh tôi sao? Cô ấy không còn yêu tôi nữa rồi. Tại sao tôi lại cảm thấy khó thở thế này? Tôi khuyên cô mau uống thuốc này đi. Đừng ép tôi phải dùng biện pháp mạnh với cô. Phó Đình Hiểu đã cho cô lợi lộc gì chứ? Hãy phá bỏ đứa trẻ của cô ta đi. Tôi sẽ chuẩn bị hôn lễ với cô. Đình Hiểu, tại sao anh lại chấp nhận cái việc phá bỏ đứa con của Lạc Cửu Điềm? Đứa bé của ấy mang trong bụng là con của Tạ Tư Nghiễn đấy. Gả vào nhà họ Tạ chắc là bến đỗ tốt nhất của mọi phụ nữ trên đời này rồi. Điềm Điềm sẽ được nuôi dưới danh nghĩa của tôi. Tôi sẽ không để con bé thoát khỏi tầm kiểm soát của mình. Tôi đã xem báo cáo kiểm tra của cô rồi. Sau khi mất đi đứa trẻ này, cô sẽ rất khó mang thai lại. Một người phụ nữ không thể sinh con thì có thể gây ra mối đe dọa gì cho tôi chứ? Bắt lấy cô ta cho tôi. Buông tôi ra. Buông tôi ra. Buông tôi ra. Bà ơi, cứu Tiểu Kỳ Nguyện với. Cứu mẹ với. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Đi thôi. Buông tôi ra. Buông tôi ra. Đình Hiểu thật sự đã chiều hư cô rồi. Ngay cả lời anh ấy mà cô cũng dám không nghe sao? Chú út, dựa vào đâu mà đối xử với tôi như vậy? Phó Đình Hiểu, tôi ghét các người. Điềm Điềm, nghe lời đi. Để bảo vệ em, anh thậm chí có thể cưới một người phụ nữ mà anh không yêu. Dám cắn tôi sao? Đồ ngốc. Tạ thiếu gia, dám đụng vào vợ tôi. Xem ra nhà họ Thẩm các người không muốn sống ở kinh thành nữa rồi. Tạ Tư Nghiễn, anh mau buông tay ra.
Tôi vẫn muốn nắm thêm một lát. Sao lại ngứa thế này? Bác sĩ Thẩm, cô đã làm trái ý tôi, cưỡng ép bắt tôi phá thai. Chuyện này ai cũng biết cả rồi. Lén lúc livestream thì có ích gì, có ai xem đâu. Vậy mà có tận 1 triệu người đang xem trực tuyến. Sao có thể chứ? Trong thời gian ngắn như vậy, làm sao tập hợp được hơn 1 triệu người? Tất nhiên là nhờ vào tôi rồi, nhờ sức mạnh của phúc tinh kỳ nguyện đó. Ai dám đụng đến con dâu tôi? Bà Tạ, bác sĩ Thẩm, mong cô hãy tôn trọng mẹ chồng tôi một chút. Từng lời nói, cử chỉ của cô lúc này đều đang có cả mạng theo dõi đấy. Ồ đúng rồi, suýt chút nữa thì quên mất cô không làm bác sĩ được nữa rồi. Điềm Điềm, để mẹ dạy dỗ cô ta. Đi Dung, chú út của con vốn luôn dùng thủ đoạn mạnh tay, vì tốt nhất đừng nên dính líu vào thì hơn. Lạc tiểu thư không biết thân phận của tôi, vậy mà khắp nơi đều bảo vệ tôi. Điềm Điềm, chúng ta sắp trở thành người một nhà rồi. Con và nhà họ Tạ chúng ta là một thể thống nhất. Cô có biết trong bụng cô ấy đang mang thai con của ai không? Bà Tạ, Đình Hiểu là người giám hộ của Lạc Cửu Điềm đấy. Điềm Điềm đã trưởng thành rồi, một người chú không cùng huyết thống và muốn kiểm soát quá mạnh sẽ trở nên thật bất lịch sự. Gọi điện cho Phó Đình Hiểu đi. Dạ đúng rồi. Không cần đâu. Đưa điện thoại của em cho anh. Anh lấy điện thoại của em làm gì? Phó Đình Hiểu, tôi biết anh đang ở đầu dây bên kia, có thể nghe thấy tôi nói. Chẳng lẽ chú đã cài thiết bị nghe lén trong điện thoại của tôi sao? Nghe này, anh đã ở ngoài bệnh viện suốt 1 ngày 1 đêm rồi đấy. Mùi người già bám đầy người rồi nhỉ. Còn không mau cút về đi, tắm rửa rồi đi ngủ đi. Bây giờ tôi muốn đưa Điềm Điềm về Tạ gia của chúng tôi. Nếu anh không biết cách cút, tôi có thể dạy anh. Điện thoại của em. Anh đã mua cho em chiếc điện thoại mới nhất rồi. Anh chỉ cần bỏ ra 200 tệ, gỡ phần mềm nghe lén đi là được. Việc gì phải lãng phí tiền bạc. Giờ anh mà thì phải dùng điện thoại mới nhất, ở căn nhà lớn nhất, mặc bộ đồ đẹp nhất. Đúng là trong mơ cái gì cũng có nhỉ. Lại đây, bữa sáng anh mua cho em đến rồi, ăn nhanh đi. Những người này, để tôi xử lý cô. Tạ thiếu, tôi chỉ là người truyền lời thôi. Tôi cầu xin anh tha cho tôi được không? Đây thực sự là bánh bao nhỏ của tiệm Lâm sao? Sao anh mua được nhanh vậy? Anh đưa cho người xếp hàng phía trước 200 tệ, để họ đi mua chỗ khác. Số tiền em đưa cho anh là để anh tiêu như vậy sao? Vợ của anh, cô ấy xứng đáng được nuông chiều như vậy. Sau đây không phải là bánh bao nhỏ của tiệm Lâm. Tiệm đó lúc nào cũng xếp hàng. Chú bảo gì Dương mua của tiệm khác rồi. Cô Lạc, cô có cái để ăn là tốt lắm rồi. Phải học cách biết đủ, hiểu chưa? Có ngon không? Ở chỗ chú Út, tôi chẳng bao giờ được ăn món mình muốn ăn cả. Nhu cầu của tôi không được đáp ứng. Chẳng ai quan tâm đến cảm nhận của tôi. Rất ngon, nhưng lần sau đừng phí tiền oan nữa. Được. Sau này, khi nào em muốn ăn, anh sẽ lập tức cho em ăn ngay. Ông chủ tiệm Lâm, anh đã mời về Tạ gia rồi. Tạ thiếu, Tạ phu nhân, chuyện này tôi đã nắm rõ rồi. Vô cùng xin lỗi. Ba, nếu xin lỗi mà có ích thì cần cảnh sát làm gì nữa. Mau xin lỗi Tạ thiếu đi. Miệng thì cứ gọi thiếu gia. Chẳng lẽ viện trưởng Tạ cũng thường đến những nơi đó sao? Tạ thiếu, Lạc Cửu Điềm không xứng đáng gả cho anh. Cô ta phẩm hạnh không đoan chính, lại si mê người chú, không cùng huyết thống với mình. Đã mấy lần muốn bò lên giường của Phó Đình Hiểu. Thậm chí vì thế mà bất chấp thủ đoạn bỏ thuốc chú út của mình. Cả kinh thành ai cũng biết Lạc Cửu Điềm phẩm hạnh không tốt. Nếu như nó gả vào nhà họ Tạ, e là cả kinh thành
Vinh quang của nhà họ Tạ chúng tôi không phải do một người phụ nữ mang lại, cũng sẽ không vì một người phụ nữ mà tan thành mây khói. Cô nói là Cửu Điềm bỏ thuốc Phó Đình Hiểu sao? Cô có bằng chứng không? Tất nhiên là tôi có bằng chứng. Ai tháng trước là Cửu Điềm đi cùng Đình Hiểu đến buổi tiệc xã giao. Sau khi nó đưa Đình Hiểu vào phòng khách sạn, đã bỏ thuốc kích thích vào trong máy xông tinh dầu. Nếu không phải bây giờ nó đã bám được cành cao nhà họ Tạ, thì một đứa con gái như nó chắc chắn sẽ không buông tha cho Đình Hiểu. Hơn nữa, tại sao các người lại cho rằng đứa bé trong bụng nó chắc chắn là cốt nhục của Tạ Thiếu? Biết đâu đứa bé trong bụng nó lại chính là đồ tạp chủng trái luân thường đạo lý. Ý của cô là ai tháng trước là tôi đã bỏ thuốc chú Út ở khách sạn. Cuối cùng mày cũng chịu thừa nhận rồi. Sau khi tôi bỏ thuốc chú Út, tôi lại chạy ra khỏi phòng để đi ngủ với Tạ Tư Nghiễn. Mục đích tôi làm vậy là vì cái gì? Thực ra đây là một âm mưu lớn. Đôi bà già họ Phó Minh Nhi và Thẩm Thanh Y cùng nhau dàn dựng. Đừng tưởng cô xóa lịch sử trò chuyện là bằng chứng phạm tội sẽ không tồn tại. Tiểu Kỳ nguyện có thể khôi phục được. Lục soát điện thoại của cô ta. Vâng, không cần lục đâu, tôi tự giao nộp. Các người cứ việc kiểm tra. Tôi, Thẩm Thanh Y, làm việc đường đường chính chính. Thanh Y, không vào hang cọp sao bắt được cọp con. Muốn Đình Hiểu hoàn toàn cắt đứt quan hệ với Lạc Cửu Điềm thì phải để Lạc Cửu Điềm leo lên giường của Đình Hiểu thành công. Không thể nào. Điều này không thể nào. Chỉ cần chúng ta giúp Lạc Cửu Điềm vạch trần sự thật này, chú Út sẽ chán ghét cô ta, không còn quan tâm cô ta sống chết ra sao nữa. Sau này, chú Út sẽ chỉ thuộc về chị Thanh Y, một mình chị thôi. Điều này không thể nào. Tôi đã xóa nhóm chat đó rồi mà. Đoạn ghi âm này ở đâu ra chứ? Thanh Y, con đã làm những gì vậy hả? Ai người phụ nữ gửi tin nhắn thoại cho con? Họ là ai? Là cô. Là cô đã cấu kết với bà nội Phó và Phó Minh Vi để bỏ thuốc tôi và chú Út sao? Về Phó Đình Hiểu, tôi cũng có hiểu biết đôi chút. Cô nói xem, nếu anh ấy biết vị hôn thê của mình cùng với người nhà hợp mưu bỏ thuốc anh ấy thì sao nhỉ? Tạ Thiếu, tôi cầu xin anh, hãy trả điện thoại lại cho tôi. Tôi sẽ không bao giờ nhắm vào cô ấy nữa. Tôi sẽ không nhắm vào Lạc Cửu Điềm nữa. Bỏ thuốc. Việc bỏ thuốc là do bà cụ Phó sai người làm. Tôi chỉ là biết chuyện thôi, tôi không hề tham gia mà. Xem ra trước đây cô không ít lần bắt nạt Điềm Điềm. Lạc Cửu Điềm, xin lỗi cô. Trước đây đều là lỗi của tôi. Cô hãy bảo thiếu gia Tạ tha cho tôi đi, được không? Nếu chuyện này mà để chú Út biết được, chú ấy cũng sẽ không dễ dàng tha cho cô đâu. Cô cầu xin tôi cũng vô ích thôi. Hiện tại bằng chứng đang nằm trong tay Tạ Tư Nghiễn. Nếu bà cụ Phó và Phó Minh Di biết chuyện này, họ cũng sẽ quay lại xử lý cô đấy. Trước khi bị bao vây tứ phía, cô vẫn còn thời gian để chạy trốn. Ba, chúng ta mau đi thôi, nhà chúng ta tiêu đời rồi. Con đã đắc tội với thiếu gia Tạ, sao lại đắc tội cả nhà họ Phó nữa chứ? Cái chức viện trưởng này của ba coi như đến đây là hết rồi. Mau đi thôi. Sao không ăn thêm chút nữa? Em ăn không nổi nữa rồi. Sao anh lại xấu xa đến thế? Hiện tại mọi chuyện vẫn chưa đến mức chú Út của em, mà Thẩm Thanh Y đã hoảng loạn rồi. Để che giấu tội chứng, bà nội Phó chắc chắn sẽ ra tay với Thẩm Thanh Y. Cô ta ấy mà, sau này sẽ chẳng có lấy một ngày được sống yên ổn đâu. Cho dù ngày đêm cô ta sống trong sợ hãi, cũng không thể bù đắp được. 6 năm cô đơn không nơi nương tựa của em ở nước ngoài. 6 năm trước, những gì em gặp phải trong lễ trưởng thành đúng là đã khiến người người đều biết. Nào, từ nay về sau, tương lai của em sẽ vô cùng rộng mở. Mẹ, thiếu phu nhân. Thiếu phu nhân. Chỉ cần nhà họ Tạ chúng ta chưa sụp đổ thì không ai dám bắt nạt em. Từ nay về sau, em muốn làm gì thì làm. Bởi vì em chính là nữ chủ nhân tương lai của nhà họ Tạ. Khoan đã,
Vừa rồi Thẩm Thanh Y cứ gọi anh là Tạ thiếu gia. Khi cô ấy gọi, em đã nghi ngờ anh rồi. Phó Đình Hiểu chưa từng nói với em sao? Trên thương trường, người luôn đè đầu cưỡi cổ anh ta vĩnh viễn là nhà họ Tạ. Chú Út không cho em dính dáng đến chuyện thương trường. Em được nhà họ Phó nuôi lớn từ nhỏ, mà không hề tiếp xúc với người trong giới sao? Em rất ít khi đi dự tiệc trong giới. Chú Út nói, chú ấy không thích em trở thành người như Minh Vi, một tiểu thư danh giá như con bướm hoa, cho nên quyền quý ở Kinh Thành. Em hoàn toàn không biết gì cả, cả Kinh Thành ai cũng biết. Em được Phó Đình Hiểu cưng chiều như công chúa nhỏ. Chú Út quả thực rất tốt với em. Sau khi cha mẹ em qua đời, chất lượng cuộc sống của em cũng không hề giảm sút. Em được chú ấy nuôi dưỡng như một đóa hoa trong nhà kính vậy. Anh sẽ nuôi dưỡng lại em một lần nữa. Anh sẽ cho em biết sự cưng chiều thực sự là như thế nào. Đúng là có vợ mới, quên vợ cũ. Ánh mắt của A Nghiên ấy mà chưa bao giờ rời khỏi cô gái đó. Phu nhân, sao bà có thể chắc chắn đứa trẻ trong bụng cô Lạc này chính là con của đại thiếu gia? Quản gia Tô, ông có ý gì vậy? Phu nhân không biết đấy thôi. Cô Lạc này danh tiếng trong giới thượng lưu Kinh Thành không tốt lắm, cộng thêm chuyện vừa xảy ra lúc nãy, quả thực giống như bị người ta tính kế. Với lại thể chất đại thiếu gia đặc biệt, chưa từng đụng vào phụ nữ bao giờ. Tôi lo là cậu ấy bị lừa rồi. Lời ông Tô nói cũng không phải là không có lý. Anh cũng luôn cảm thấy việc em có thể nghe thấy tiếng thai nhi cũng quá mức thần kỳ rồi. Ông nội, tiên sinh, mau tránh ra. Tiểu Kỳ Nguyện là dòng máu của nhà họ Tạ đấy. Ông có cảm nhận được sự cộng hưởng giữa chúng ta không? Ta cảm nhận được rồi. Ngực ta thấy ấm áp lắm. Chú Tô trước đây vốn không phải người nhiều lời. Tôi cũng chưa từng thấy chú ấy nói xấu sau lưng ai bao giờ. Vì lão già đó muốn con trai mình có cơ hội bám lấy hào môn mà bị hụt mất. Cháu ngoan, cháu nói con trai chú Tô bám hào môn là ý gì? Vì ba không gần gũi được phụ nữ, nên lão Tô cùng con trai lão đã tính toán với nhau, muốn bẻ cong ba, khiến ba yêu đứa con trai quý tử của lão. Cái gì? Thật quá đáng. Tiên sinh, ngài đang làm gì vậy? Lão gia bình tĩnh ạ. Đây là vì trên mặt chú có con muỗi lớn thôi. Làm gì có muỗi chứ? Đây chính là sức mạnh của phúc tinh kỳ nguyện, có thể khiến những người yêu thương con đều được như ý nguyện. Tiên sinh, cảm ơn anh nhé. Chỉ là lần sau anh có thể nhẹ tay chút được không? Nếu tôi không ra tay mạnh thì làm sao đập chết được con muỗi chứ? Tại sao tiên sinh đột nhiên lại cười đáng sợ như vậy với tôi? Thanh Y, cô không làm xong việc. Tôi không trách cô, nhưng những lời cần nói với Tạ Tư Nghiễn cô đều đã nói rồi chứ. Tôi không tin một thiên chi kiêu tử như Tạ Tư Nghiễn lại không để tâm đến mối quan hệ giữa tôi và Điềm Điềm. Đình Hiểu, tâm ý của Lạc Cửu Điềm dành cho anh ai cũng biết rõ. Không chỉ Tạ Tư Nghiễn mà cả Tạ phu nhân và Tạ tổng cũng đều biết rồi. Trong tình cảnh khó xử như vậy, cô ấy sẽ quay lại tìm tôi thôi. Tạ Tư Nghiễn biết lòng Điềm Điềm không đặt nơi anh ta, sao còn có thể ôm Điềm Điềm chứ? Thanh Y, Đình Hiểu, tôi vì anh đã đắc tội với nhà họ Tạ rồi. Công việc của tôi và ba tôi cũng không giữ được nữa rồi. Những gì em hy sinh vì anh đều nhìn thấy cả. Ngày cưới của chúng ta định vào tháng sau, em thấy thế nào?
Việc này với việc tuyên án tử hình con thì có gì khác nhau chứ. Một khi để anh ấy biết con liên kết với bà cụ Phó, con phải ổn định Phó Đình Hiểu trước đã. Đình Hiểu, em đã đính hôn với anh 8 năm rồi. Anh chịu kết hôn với em thật sự rất vui. Nhưng mà hôn lễ này định vào tháng sau, có phải quá vội vàng không? Không đâu, em về chuẩn bị cho tốt đi. Ngày mai gửi thiệp cưới đến nhà họ Tạ. Hiểu chưa? Anh ấy muốn dùng hôn sự của chính mình để ép Lạc Cửu Điềm quay về bên cạnh anh ấy. Đình Hiểu, rốt cuộc anh có suy nghĩ gì với Lạc Cửu Điềm vậy? Anh đã hứa với Lạc đại ca rồi, sẽ chăm sóc cô ấy cả đời. Chỉ có anh mới có thể cho cô ấy bến đỗ tốt nhất. Tạm thời không về nhà nữa. Mẹ anh chắc là đang ở nhà chuẩn bị rất nhiều thứ. Nhưng những thứ đó đều không phải do Điềm Điềm tự tay chọn. Trước tiên đến trung tâm thương mại của nhà họ Tạ đã. Chỉ có thứ em tự tay chọn mới là thứ em thích nhất. Đồ lừa đảo nhà anh, trả thẻ ngân hàng lại cho em. Bản thân có tiền mà còn bắt em lấy quỹ đen ra nuôi anh. Xin hỏi chiếc thẻ đen mà cô Lạc đã làm mất trước đó là chiếc nào ạ? Đây đều không phải của em. Đúng là một đứa trẻ ngoan trung thực. Vậy những chiếc thẻ đen này đều là của em hết. Trả lại thẻ của em là được. Thứ em đã đưa cho anh rồi thì không được phép lấy lại nữa. Thứ anh đã đưa cho em rồi cũng sẽ không vì bất cứ lý do gì mà lấy lại. Bởi vì chúng ta là vợ chồng. Bây giờ chúng ta vẫn chưa phải vợ chồng, nhưng anh sắp có vợ và con rồi. Vậy nên anh phải giữ đạo đức đàn ông, phải biết tự trọng. Anh thật sự không làm công việc kiểu đó mà. Hơn nữa anh không tự trọng chỗ nào chứ. Vừa nãy anh cố tình để Thẩm Thanh Y chạm vào tay anh sao? Tay cô ta đỏ ửng lên ngay lập tức đấy. Anh còn muốn làm mặt cô ta sưng như đầu heo cơ. Đồ ngốc này, mẹ đã uống cả một hũ giấm lớn rồi đấy. Vợ ơi, có phải em thấy anh không còn trong sạch nữa rồi không? Đàn ông không tự trọng chẳng khác nào cải thảo thối. Đàn ông không giữ mình, đời này coi như uổng phí. Vạn sự đều thấp kém, chỉ có vợ là đúng nhất. Anh làm gì vậy? Cọ. Để người anh dính đầy mùi của vợ. Vậy anh nghe cho kỹ đây. Sau này không được vì muốn người khác giới bị dị ứng mà để họ tùy tiện chạm vào cơ thể anh nữa. Tuân lệnh, từ nay về sau cơ thể anh chỉ có vợ mới được chạm vào thôi. Em như vậy có phải hơi được sủng mà kêu không? Cũng có chút đấy. Xin lỗi anh. Sao lại nói xin lỗi chứ? Bảo bối ngọt ngào à. Em đáng yêu chết mất. Em phải học cách lên mặt với anh đi chứ, có biết không hả? Nhưng chú út của em trước đây chưa bao giờ thích em làm thế. Ôi dào, phong kiến quá đi mất. Mùi gia trưởng nồng nặc. Anh chỉ thích em cưỡi lên đầu lên cổ anh thôi. Đáng tiếc là mẹ vẫn chưa thể nghe thấy giọng nói của con. Ba không biết đâu, vừa nãy mẹ kéo cà vạt của Daddy một cái, làm Daddy tê cả người luôn. Cô ấy đang nghĩ gì nhỉ? Muốn hôn ba. I remember that, no perfection. Although I pretend not to be, I'll let you break my heart. I still think of that, no perfection. Sao mình lại cảm thấy chỉ cần ở bên Tạ Tư Nghiễn là cả người mình như đang phóng trên đường cao tốc vậy? Tạ thiếu, chào mừng ngài đến với Lân Bảo Trai. Mang cái nhẫn kim cương đắt nhất ở đây ra đây. Vâng ạ. Anh định mua nhẫn cưới cho em sao? Mua tạm cái đeo trước đã. Còn nhẫn cưới chính thức thì sao? Anh đã cho người đến nhà đấu giá tìm rồi. Mẹ thích cái này và cả cái này nữa. Khó chọn ra cái mình thích nhất quá đi. Tôi lấy hết chỗ này. Anh đang đi buôn sỉ hàng hóa đấy à?
Anh không cần em phải chọn ra cái mình thích nhất, mà phải bỏ đi những cái mình chỉ thích bình thường. Chỉ cần là thứ lọt vào mắt xanh của em đều sẽ có được. Cảm ơn tiên sinh. Tôi sẽ gói tất cả những chiếc nhẫn kim cương này lại ngay. Vâng, phiền cô gói giùm. Mình đúng là một công cụ chính hiệu mà. Phó Định Hiểu chắc là thấy xe của Tạ Thiếu đổ ở đây nên mới để mình đi cùng vào đây nhỉ. Cô Lạc, Tạ Thiếu, trùng hợp thật đấy. Phó tổng cũng đến xem nhẫn cưới à? Tháng sau tôi kết hôn với Thanh Y. Điềm Điềm, cháu giúp Thanh Y chọn một chiếc nhẫn kim cương thế nào? Phó tổng phải đeo kính lão rồi sao? Sao lại có thể nhìn nhầm bảo bối Điềm Điềm nhà tôi thành nhân viên cửa hàng thế kia? Người này tuyệt đối không phải là Sọ Điệp. Ba ơi ba, phải cẩn thận đấy. Tôi và Điềm Điềm đã sống cùng nhau nhiều năm. Cô ấy hiểu rõ sở thích của tôi nhất. Đã là chú muốn cháu chọn. Vậy cháu sẽ chọn cho hai người một cặp nhẫn đôi nhé. Cái này để cháu thanh toán. Quẹt thẻ của tôi đi. Giữa chúng ta cần phải rạch ròi đến thế sao? Sức công phá khi đàn ông làm nũng thật sự khiến người ta khó lòng cưỡng lại. Đây là quà cưới cháu chọn cho chú và cô Thẩm. Là quà cưới cháu chọn cho chú và cô Thẩm. Sao tôi cứ có cảm giác giông bão sắp ập đến rồi nhỉ? Làm gì có chuyện đó, bên ngoài rõ ràng là nắng đẹp thế này mà. Ai chiếc nhẫn đôi này rất hợp với khí chất của chú và cô Thẩm. Chúc hai người trăm năm hạnh phúc, sống sinh quý tử. Đủ rồi đấy. Đừng sợ, chú của em đến tuổi mãn kinh rồi. Điềm Điềm đã chọn quà cưới cho hai người rồi. Chú cũng tặng tôi và Điềm Điềm một món quà đi. Ai là chú Út giúp chúng tôi chọn một cặp nhẫn cưới thì sao? Tạ Tư Nghiễn, anh đang khiêu khích tôi đấy à? Xem ra chú Út không hề chúc phúc cho tôi và Điềm Điềm nhỉ. Nhưng anh và Điềm Điềm vốn không có quan hệ huyết thống. Lời chúc của anh chẳng quan trọng chút nào cả. Ba, tên khốn đó muốn đấm ba đến nơi rồi đấy. Mèo nào miễu nào, chưa biết được đâu. Nhân viên, gói hết những thứ này lại đi, gửi thẳng đến Tạ Trạch ở núi Vân Tê. Vâng. Mua nhiều thế sao? Như vậy Điềm Điềm sẽ không cần phải nhọc công chọn lựa nữa. Đi thôi. Cậu nghĩ mình mất bao lâu thì mới đuổi kịp tôi ở bên cạnh Điềm Điềm suốt 9 năm trời? Anh mua cho cô ấy bao nhiêu là thứ, nhưng chẳng thứ nào chạm được đến trái tim cô ấy cả. Anh căn bản không hiểu rốt cuộc cô ấy muốn gì. Tôi chỉ biết rằng khi thực lòng thích một người sẽ không đành lòng nhìn cô ấy phải chịu chút khổ sở nào, ai chịu chút tổn thương nào. Nếu anh thực sự quan tâm đến cô ấy thì đã không để cô ấy một mình ở nước ngoài ăn gió nằm sương, cô đơn không nơi nương tựa. Cháu vẫn còn oán trách ta đã đưa cháu ra nước ngoài sao? Khi cháu ở nước ngoài ta vẫn luôn âm thầm phái người bảo vệ cháu. Ta cho cháu ở biệt thự sang trọng tại Manhattan, mỗi tháng đều gửi tiền vào thẻ của cháu. Cháu giả vờ đáng thương trước mặt Tạ Tư Nghiễn chỉ là để khiến anh ta quẹt thẻ tiêu tiền cho cháu. Cháu có biết không? Và điều đó của anh ta đối với anh ta chẳng đáng là bao. Cháu bị cướp ở nước ngoài, bị ép phải ngủ dưới gầm cầu, bị bọn lưu manh dây hãm để tự vệ, đành phải nổ súng bắn chúng. Ý chú là trong những lúc đó chú đã cho người âm thầm bảo vệ cháu sao? Lưu manh nào cơ? Tại sao cháu lại sống dưới gầm cầu? Họ không hề nói với chú. Chú Út, cháu đã gọi cho chú hàng trăm cuộc điện thoại từ nước ngoài, vậy mà chú chỉ nghe đúng một cuộc. Ngày đó gì tàng trữ vũ khí trái phép mà cháu bị nhốt trong tù. Chú chỉ biết nói bảo cháu đừng quậy phá. Chuyện cháu vào tù chú hoàn toàn không hề hay biết. Cháu ở trong tù bị giam suốt 3 tháng. Lúc ra ngoài chẳng còn một xu dính túi, ngay cả cửa biệt thự cũng không vào được. Số tiền sinh hoạt phí chú gửi cho cháu thậm chí chẳng được một xu nào cả, vì chiếc thẻ đó đã bị chặn rút tiền ở nước ngoài. Con cảm nhận được trái tim mẹ như tan nát. Đau lòng quá, đau khổ quá. Đừng nhớ về quá khứ nữa, hãy nhìn về phía trước đi. Không thể nào họ nói với chú rằng cháu vẫn luôn ở Manhattan, mọi thứ đều ổn. Cứ coi như cháu là kẻ nói dối đi. Bây giờ chú nghĩ sao? Cháu không còn quan tâm nữa rồi. Đình Hiểu, anh sao vậy? Tôi muốn cho cô thấy Điềm Điềm quan tâm đến ai hơn. Đình Hiểu, anh bị làm sao vậy? Ông ta đang giả vờ đấy. Ai đang nói thế? Vết thương trong lòng mẹ chưa lành khiến mẹ không thể kết nối với con. Chắc là mình bị ảo giác rồi. Tạ Tư Nghiễn nói đúng.
Mình không nên cứ mãi nhớ về quá khứ, sự quan tâm và nỗi đau mà chú Út dành cho mình. Chúng ta đi thôi. Này chú Út, có tuổi rồi thì nhớ đi khám sức khỏe thường xuyên nhé. Phát hiện sớm, điều trị sớm. Chỉ vì tôi muốn bỏ đứa bé của cô ấy nên Điềm Điềm vẫn còn đang giận tôi đấy. Sao hai người vẫn còn ở cửa hàng này thế? Đừng chọn nữa. Bảo quản lý gói hết tất cả trang sức trong cửa hàng lại, mang về Tạ gia. Đừng để Điềm Điềm nhà chúng ta đỡ phải chọn. Ta đã mua cho cháu đích tôn của ta một ít quần áo. Không biết con là mẹ có thích không nhỉ? Thế này thì nhiều quá ạ. Trẻ con lớn nhanh lắm. Không nhiều đâu. Quần áo trẻ em trong cả thành phố này ta đã cho mua sạch hàng rồi. Ta còn thông báo cho các thương gia lớn phải nhanh chóng chuẩn bị hàng cho ta. Đã đúng rồi. Điềm Điềm, con nói đúng đấy. Trẻ con ấy mà, lớn nhanh lắm. Chúng ta phải mau chóng qua đó. Mua thêm vài bộ nữa. Đúng, sao không mua quần áo cho mẹ con ạ? Này, mua. Thông báo xuống dưới đi, bảo các thương hiệu lớn đem hết quần áo mùa này và cả những bộ đồ chưa ra mắt, đưa hết đến Tạ gia. Tìm thêm vài người mẫu có số đo gần giống Điềm Điềm để họ thử đồ giúp Điềm Điềm. Vâng. Là Cửu Điềm ở nhà họ Phó, làm gì có đãi ngộ như thế này. Nịnh hót không đúng chỗ rồi. Điềm Điềm từ nhỏ đã không thích chưng diện, chưa bao giờ thích phô trương. Cháu cảm ơn chú ạ. Con là con dâu của nhà họ Tạ chúng ta, đáng lẽ phải được hưởng những thứ này. Con bé chỉ là không giỏi từ chối người khác ngay trước mặt thôi. Cô gái nào mà chẳng thích những chiếc váy xinh xắn cơ chứ. Mẹ từ nhỏ đã phải sống nhờ nhà người khác, phải nhìn sắc mặt người ta mà sống. Chỉ cần mặc quần áo mới thôi là bà già nhà họ Phó đó lại như thể bị rứt mất một miếng thịt trên người vậy. Nhà họ Phó dù sao cũng là một gia tộc có danh tiếng trong giới này. Sao lại có thể đối xử tệ bạc với đứa trẻ mồ côi nhà họ Lạc như vậy chứ? Tôi thấy cái nhà họ Phó đó chẳng qua chỉ là nói hay cho thiên hạ nghe thôi, để mọi người đều tưởng rằng họ coi Điềm Điềm như hòn ngọc quý trên tay. Ôi, anh không thấy đó thôi. Cái bộ mặt của họ lúc ở bệnh viện khi chế giễu Điềm Điềm thật sự rất khó coi. Nhà họ Phó bắt nạt con dâu nhà chúng ta, không thể cứ thế mà bỏ qua được. Đội bảo vệ mẹ đến rồi đây. Nhất định phải cho người nhà họ Phó không biết trời cao đất dày này một bài học nhớ đời. Chú gì? Hình như đang bàn chuyện gì quan trọng lắm. Cô vợ nhỏ, em chỉ cần an tâm dưỡng thai là được. Đình Hiểu, chiếc nhẫn lạc Cửu Điềm chọn cho chúng ta khá hợp với anh đấy chứ. Ai cho phép em đeo nó? Tháo ra. Đình Hiểu, anh làm em đau rồi. Đây là cặp nhẫn cô ấy chọn cho chúng ta. Tại sao em lại không được đeo? Thứ họ chọn rẻ tiền quá. Anh sẽ mua cho em thứ tốt hơn. Rốt cuộc là vì nó quá rẻ tiền, hay là em không xứng để đeo? Chào mừng thiếu phu nhân trở về nhà. Chào mọi người. Con nghe thấy Tô Tử Kiệt đang nói xấu mẹ trong lòng. Tiện nhân, nếu cô không mang thai thì tôi đã có thể thay thế vị trí đó rồi. Con trai của quản gia Tô sao lại có địch ý với Điềm Điềm chứ? Ba ơi, ba còn chưa biết đâu nhỉ. Vì ba không thể gần gũi phụ nữ nên Tô Tử Kiệt đang có ý đồ với ba đấy. Sao vậy? Giữa tôi và Tạ Tư Nghiễn, sao ngoài khoảng cách âm ra thì toàn là khoảng cách bằng không hết vậy. Ba ơi, cho nhà họ Tô một mẻ, không thì hậu họa khôn lường đó. Tô Tử Kiệt, Đại thiếu gia, ngươi có gì dặn dò à? Tôi định thăng chức cho cậu làm quản lý. Ôi thiếu gia, đây là ngài định sau này giữ tôi lại bên cạnh làm việc sao ạ? Tôi rất coi trọng cậu đấy. Sau này cậu cứ ở chi nhánh khu Thái, vị trí quản lý phòng quan hệ công chúng, cố gắng làm việc nhé. Khu Thái à? Ngày mai, dạ không, tối nay đi luôn đi. Không phải, cái này tôi ủng hộ quyết định của A Nghiên. Quản lý Tô, có tôi à? Về nhà với con trai cậu, tạm biệt cho tử tế đi. Dương ạ. Thằng nhóc thối, còn không mau đi. Cảm ơn đại thiếu gia đã trọng dụng. Ba, thiếu gia muốn đuổi con đi sao? Không đâu, chúng ta đã bỏ ra không ít công sức cho đại thiếu gia rồi.
Chỉ cần con công thành danh toại trở về thì sẽ là người thân cận nhất bên cạnh đại thiếu gia. Bé con, ở đây còn có những ai một lòng với bác Tô không? Trần Bình, Từ Tử Hàn bọn họ đều ủng hộ Tô Tử Kiệt lên nắm quyền ở nhà họ Tạ. Trần Bình, Từ Tử Hàn, cho các cậu nghỉ nửa ngày, hôm nay đi tiễn Tô Tử Kiệt ra sân bay đi. Rõ. Tôi sẽ khiến các người đi không trở về. Tạ thiếu quả nhiên có lòng với mình, còn đặc biệt cử hai anh em đến tiễn mình nữa. Anh ấy nghĩ như vậy sao? Chuyên gia tâm lý, mau tới cứu ba, ba không thở nổi rồi. Anh bị sao vậy? Có phải vì tối qua ở bên em nên cơ thể không khỏe không? Chuyên viên tâm lý không cần tới nữa đâu, ba lại thấy khỏe rồi. Vậy chúng ta về phòng thôi, em xoa bóp cho anh cẩn thận đấy. Mẹ cẩn thận. Mẹ cẩn thận, bậc thang trơn lắm. Sao vậy anh? Anh mau thả em xuống đi, vệ sĩ đang nhìn kìa. Tô Tử Kiệt đã cố tình bôi dầu lên bậc thang, hắn muốn mẹ bị ngã, muốn hại chết Bảo Bảo này. Quản gia Tô, ông đi trước đi, dẫn đường cho thiếu phu nhân. Vâng. Lạc Cửu Điềm đã được thiếu gia bế trong lòng rồi, còn cần tôi dẫn đường cho cô ta sao? Mời thiếu gia. Gieo nhân nào gặt quả nấy thôi. Quản gia Tô, ông tự giải quyết đi. Sao bậc thang này lại trơn thế này? Nếu vừa rồi là em đi lên, chẳng phải là cha nợ con trả. Người đâu? Mau đưa quản gia Tô đến bệnh viện đi. Vâng. Ông ấy thế này chắc phải nghỉ ngơi cả tháng đấy. Vừa hay, quản gia mới sẽ đến bàn giao công việc với ông ấy. Nếu không phải vì bé Kỳ Nguyện, em còn chẳng biết nhà chúng ta vậy mà đã đầy rẫy nguy cơ rồi. Bé Kỳ Nguyện à, đúng là phúc tinh của nhà chúng ta. Nhưng bé Kỳ Nguyện từng nói tinh thần hiện tại của Điềm Điềm không được tốt lắm. Nếu con bé không thể cảm nhận được hạnh phúc vui vẻ ở nhà chúng ta thì ngôi sao may mắn Kỳ Nguyện sẽ biến mất trong bụng con bé đấy. Vậy thì chúng ta phải mau chóng đối xử với bé Điềm Điềm tốt hơn nữa thôi. Anh sẽ thông báo ngay cho cả nhà họ Tạ, phải nâng niu bé Điềm Điềm trong lòng bàn tay. Anh có muốn đặt em xuống trước không? Anh không mệt à? Có phải em đang nghi ngờ thể lực của anh sao? Để anh giới thiệu với em, đây là ông nội anh, đây là cô út của anh. Người này thì không quen. Tư Nghiễn, chuyện con có con, cô đã nghe nói rồi. Mau chào người đi em. Chào rồi, là sẽ có lì xì đấy. Cháu chào ông ạ. Lì xì thì tôi chưa chuẩn bị, cô không cần chào tôi đâu. Tư Nghiễn, vị này là thiên kim nhà họ Trang, Trang Tĩnh Nguyệt, cũng là thư ký đắc lực nhất của cô út. Nếu cô muốn cùng cháu bàn chuyện công việc thì đợi cháu sắp xếp cho Điềm Điềm ổn thỏa rồi hãy bàn. Tĩnh Nguyệt cũng không dị ứng với cơ thể của cháu đâu. Hả? Cô đã lấy quần áo của cháu cho Tĩnh Nguyệt mặc thử rồi, cũng đã đưa cô ấy đến bệnh viện, đã làm xét nghiệm dị ứng rồi. Cháu không thể đụng vào phụ nữ, trường hợp này thực sự rất hiếm gặp. Nhưng thiên hạ có biết bao nhiêu phụ nữ, chắc chắn sẽ có vài người không dị ứng với cơ thể cháu. Tiểu Tạ tổng, anh có thể bắt tay tôi để biết xem Mẫn tổng nói có thật hay không? Tiểu Tạ tổng, sau khi bắt tay tôi không hề có phản ứng dị ứng. Không tệ. Tiểu Tạ tổng, xin hãy để tôi ở lại bên cạnh anh. Được, ngày mai đến Tạ gia làm việc đi. Chịu trách nhiệm, lo liệu quần áo cho Điềm Điềm, chăn ga và các vật dụng sinh hoạt khác. Quần áo của em, vật dụng sinh hoạt, anh đều có thể lo hết. Nhưng anh lại không muốn để người đàn ông khác lo liệu cho em. Ba, tại sao nhà chúng ta không thể có một thái giám được? Không sao đâu. Thế này đi,
để ba phái người đến Pattaya tìm cho con vài người. Đấy, không cần đâu. Chẳng phải có sẵn người đây sao? Cảm ơn cô ạ, đã dạy dỗ một người tốt thế này mà lại cho cháu mượn dùng. Tiểu Tạ tổng, ý của anh là muốn tôi làm người hầu cho cô ta sao? Cháu vừa mới đưa Điềm Điềm về nhà. Cô đã đưa cô ấy về đây rồi. Chẳng lẽ không phải ý này sao? Duệ Mẫn, em suy nghĩ chu đáo thật đấy. Anh cả, em không có ý đó. Tĩnh Nguyệt làm việc dưới trướng em 5 năm rồi. Em đã đào tạo cô ấy đến vị trí quản lý cấp cao của công ty. Năng lực của cô ấy ai cũng thấy rõ. Thêm vào đó cô ấy là thiên kim tiểu thư nhà họ Trang. Anh không thấy cô ấy rất thích hợp làm thiếu phu nhân nhà họ Tạ sao? Cô Trang, cô cũng nghĩ như vậy sao? Cách đây một thời gian, Tổng giám đốc Mẫn muốn giới thiệu cháu cho Tiểu Tạ tổng, nhưng vì anh ấy bận công tác nước ngoài nên chúng cháu vẫn chưa có dịp gặp nhau. Chuyện cô Lạc mang thai ngoài ý muốn, Mẫn tổng cũng đã nói với tôi rồi. Vốn dĩ kiểu phụ nữ chú trọng sự nghiệp như tôi chẳng có thời gian để mang thai sinh con. Đợi sau khi con của cô Lạc chào đời, tôi nhất định sẽ coi đứa bé đó như con ruột của mình. Cô Trang, tôi không phải là người đẻ thuê, không ai có thể chia cắt mẹ con tôi Lạc Cửu Điềm. Đến lượt cô lên tiếng ở đây sao? Thời đại nào rồi mà còn muốn mượn con để tiến thân, dựa hơi con để lên mặt sao? Trong giới hào môn này, ai cũng biết nhà họ Lạc chỉ còn lại một mình cô thôi. Tư Nghiễn, cháu phải suy nghĩ cho kỹ. Một đứa con gái mồ côi đối với sự nghiệp của cháu có gì giúp được không? Thiếu phu nhân nhà họ Tạ chúng ta vốn dĩ phải là thiên chi kiêu nữ. Ông nội, có phải ông bảo cô ấy nói như vậy không? Nhà họ Trang là chỗ thâm giao với nhà chúng ta. Tĩnh Nguyệt là do ta nhìn nó lớn lên. Khi nó còn nhỏ, ta còn từng dạy dỗ nó. Đàn Nghiễn, con không quên chứ? Phó Đình Hiểu trên thương trường đã gây khó dễ cho chúng ta bao nhiêu lần. Ta thấy người phụ nữ này có thể mang thai con của con chính là có mưu đồ riêng. Biết đâu nó đến nhà họ Tạ chúng ta chính là cùng với Phó Đình Hiểu trong ứng ngoài hợp. Lời của ông già phong kiến ấy con đừng để bụng. Đà Hằng, con đang nói gì vậy? Ba cháu nói ông là đồ cổ hủ. Thật muốn gọi điện cho 1, 2, 3, 4, 5 báo với họ rằng lại có đồ cổ chạy ra khỏi bảo tàng. Đàn Nghiễn, cháu cưới Lạc Cửu Điềm, chưa nói đến việc bị kẻ thù bao vây tứ phía, liệu nó có thể gánh vác nổi trọng trách chủ mẫu tương lai của nhà họ Tạ không? Tĩnh Nguyệt là người ta chọn cho con cháu dâu phù hợp nhất với nhà họ Tạ. Lạc Cửu Điềm, cháu sinh đứa bé ra đi, ta sẽ cho cháu một khoản tiền, cháu cầm tiền rồi rời đi là được. Nhà họ Tạ ta tuyệt đối sẽ không để con của cháu phải chịu thiệt thòi. Hả? Nhóc con cứ mãi lải nhải cái gì thế? Phúc Tinh kỳ nguyện này muốn nói là theo số mệnh đã định, mẹ là người phụ nữ duy nhất trên đời này không dị ứng với ba. Vậy người phụ nữ thừa ra này tính là gì? Tính là người thân thôi. Cái gì? Anh làm gì thế? Người khác giới không dị ứng với ba, hoặc là định mệnh của ba, hoặc là người có cùng huyết thống với ba. Bao Thanh Thiên ơi, oan uổng quá. Bao Thanh Thiên ơi, oan uổng. Sau khi em sinh An Nghiễn xong, để em không phải chịu nỗi đau sinh nở nữa, anh đã đi thắt ống dẫn tinh rồi. Vậy cái cô Trang Tĩnh Nguyệt đó rốt cuộc là người thân kiểu gì của chúng ta vậy? Bảo bối, con còn biết những gì? Đây chỉ là suy đoán của Tiểu Kỳ Nguyện thôi, nhưng cách giải quyết luôn nhiều hơn khó khăn. Xét nghiệm ADN là biết ngay sự thật thôi, không được đánh rắn động cỏ trước. Được rồi, hôm nay cô cứ ở lại đây đi. Tư Nghiễn, đây là anh chấp nhận em rồi sao? Cháu nhất định phải nắm bắt thật tốt đấy. Cô nhất định sẽ tạo cơ hội cho cháu. Về phòng đi, anh sẽ giải thích rõ với em sau. Tạ Tư Nghiễn, anh có thể cho em một cơ hội không? Em đã lén học tài chính khi ở nước ngoài, tuy vẫn chưa lấy được bằng cấp, nhưng em đã học được cách quản lý sản nghiệp mà ba mẹ để lại rồi. Tiểu công chúa, sao học tài chính thôi mà cũng phải lén lút vậy? Chú không cho em học tài chính, chú ấy muốn em học múa và thưởng thức nghệ thuật.
Em vẫn đang hoàn thành tốt việc học mà chú ấy giao cho. Khi chú ấy biết em còn muốn chọn học thêm tài chính, liền gọi một cuộc điện thoại thẳng đến văn phòng hiệu trưởng. Sản nghiệp nhà họ Lạc đều giao cho em rồi. Em không quản lý thì ai quản lý đây? Chú nói việc chuyên môn phải để người chuyên môn làm, nhưng em cũng muốn trở thành người chuyên môn đó. Phó Đình Hiểu, đây là đang bẻ gãy đôi cánh của em, khiến em trở thành đóa hoa yếu ớt nhất trong nhà kính. Sau này cũng chỉ có thể dựa dẫm vào hắn. Em sẽ không bao giờ để vận mệnh của mình vào tay ai nữa, kể cả anh. Cơ thể của em và cả đứa con em sinh ra đều phải do chính em quyết định. Nào, ký thỏa thuận tiền hôn nhân đi. Được. Trong lòng mẹ đang ít một hơi lạnh. Tạ Tư Nghiễn, anh mất trí rồi à? Chúng ta còn chưa đăng ký kết hôn mà anh đã đưa toàn bộ tài sản của anh cho em trong thỏa thuận tiền hôn nhân rồi. Chẳng phải em muốn bao nuôi anh sao? Vậy anh phải trắng tay thì em mới bao nuôi anh được chứ. Nhưng anh là người thừa kế nhà họ Tạ mà. Có bao giờ em nghĩ rằng sao, khi em bước chân vào nhà họ Tạ, giá mà anh chỉ là người được em bao nuôi thì tốt biết mấy. Anh ấy là giun trong bụng mình à. Em nuôi anh, nuôi con, còn hơn là bây giờ phải đối mặt với một đống kẻ ngáng đường mạnh mẽ hơn nhiều. Em muốn nuôi anh mà, nuôi cả một gia đình. Vậy thì anh tạo điều kiện cho em. Như thế này, em sẽ là người thụ hưởng duy nhất của cổ phần tập đoàn Tạ Thị, còn anh sẽ làm nhân viên làm thuê cho em. Anh làm vậy có phải vì anh chạm vào em mà không bị dị ứng không? Nhưng bây giờ một người phụ nữ khác không bị dị ứng với anh cũng đã xuất hiện rồi. Tạ Tư Nghiễn, trong thế giới của anh, em vốn chẳng phải là người đặc biệt. Nếu em nghĩ vậy thì càng phải ký thỏa thuận tiền hôn nhân đi chứ. Như vậy, sau này dù có chuyện gì xảy ra, em và con đều là người thụ hưởng đầu tiên. Ký đi. Được. Vậy sau này anh không được đổi ý đâu đấy. Một khi thỏa thuận này có hiệu lực, sau này nếu anh chọc giận em, khiến em không vui, em có thể tống khứ anh bất cứ lúc nào. Được. Bé con yếu quá. Cô đến đây làm gì? Tôi tự tay nấu món canh ngọt, muốn để hai người nếm thử. Tư Nghiễn, tôi không cố ý làm phiền hai người đâu. Tôi không biết hai người đang ở đây. Ra ngoài, tôi sẽ dọn dẹp đống mảnh vỡ này ngay lập tức. Cô ta đang quyến rũ anh ấy, quyến rũ một cách trắng trợn. Bé con 2 tháng tuổi không được nhìn. Được rồi, đừng nhặt nữa. Anh ấy đang xót mình rồi. Cắn câu rồi. Được rồi, cô có thể đi được rồi. Chẳng tốn chút công sức nào. Anh đang thu thập vết máu của cô Trang sao? Điềm Điềm thật thông minh. Tại sao lại làm vậy? Nhận người thân. Điềm Điềm, Phó tổng, nhà họ Tạ tối nay có động tĩnh lạ. Đã xảy ra chuyện gì?
Tạ Hằng bí mật nhờ người gửi 2 mẫu xét nghiệm đi làm xét nghiệm ADN. Có biết là lấy từ người nào không? Thuộc hạ chỉ nghe ngóng được vài mẫu xét nghiệm đó được lấy ra từ phòng của đại thiếu gia nhà họ Tạ. Tối nay trong phòng cậu ấy chỉ có 2 người, một là cậu ấy, người còn lại là cô Lạc. Tạ Hằng định làm xét nghiệm ADN cho con của Điềm Điềm và Tạ Tư Nghiễn sao? Rất có khả năng vài mẫu xét nghiệm đó đều là máu. Nhà họ Tạ chắc là đã lấy máu tĩnh mạch của cô Lạc. Họ phải làm xét nghiệm ADN thì mới có thể hoàn toàn yên tâm về cái thai trong bụng Điềm Điềm. Vậy thì tốt quá. Hãy bảo người ở trung tâm xét nghiệm đảm bảo vài mẫu xét nghiệm đó không có quan hệ huyết thống. Nếu vậy thì vậy cô Lạc chẳng phải sẽ bị đuổi khỏi nhà họ Tạ sao? Thế chẳng phải tốt quá sao? Cánh cửa nhà họ Phó luôn rộng mở chào đón cô ấy. Điềm Điềm con bé sẽ tự nguyện quay về thôi. Vâng. Phó tổng. Tại sao không cho muối vào? Bình thường chỉ cần tôi ho, Điềm Điềm sẽ cho thêm chút muối vào nước ấm cho tôi uống. Tôi đi cho muối vào ngay đây. Cho bao nhiêu muối ạ? Không cần nữa. Chúng đi. Điềm Điềm sẽ sớm tự nguyện quay về thôi. Ghét thật. Sao lại có điện thoại chứ? Làm phiền giấc mộng đẹp của người ta. Tôi lại vừa nghe thấy một giọng nói thật đáng yêu. Đà lô, Lạc Cửu Điềm, Đình Hiểu bị sốt rồi, miệng cứ gọi mãi tên cô. Cô chỉ vì chuyện này mà gọi điện cho tôi sao? Cô là bác sĩ, vậy tôi là bác sĩ đây. Tại cô từng thấy cảnh anh ấy sốt mê man đâu, còn chẳng cho ai lại gần. Nếu không tiêm thuốc hạ sốt cho anh ấy sẽ nguy hiểm đến tính mạng đấy. Lạc Cửu Điềm, cô qua đây một chuyến đi. Bà cụ và Minh Di đều đã ngủ cả rồi. Hơn nữa, có người của Đình Hiểu canh giữ. Họ sẽ phong tỏa tin cô đến đây. Được, tôi qua ngay đây. Thế gian này lại có thêm một chú cún con đau lòng rồi. Tạ thiếu. Tư Nghiễn, cô ấy đang thử tôi xem tôi có thực sự ngủ say không. Đừng gọi nữa, muốn đi thì đi đi. Tôi ngoài việc là một người chồng đang ngủ say thì còn biết làm sao đây. Chồng ơi, chuyện này mà nhịn được sao? Chồng ơi, anh giúp em một việc được không? Anh đang ngủ. Đó chính là sự giúp đỡ lớn nhất dành cho em rồi. Anh đi cùng em đến nhà họ Phó được không? Thật sao? Ngay bây giờ ư? Vừa nãy Thẩm Thanh Y gọi điện cho em, nói chú út của em bị sốt. Em muốn nhân lúc chú ấy đang mê man không tỉnh táo về nhà họ Phó lén lấy sổ hộ khẩu của em ra. Đi thôi, xuất phát ngay bây giờ. Trên đời này lại có thêm một chú cún con vui vẻ. Lạc Cửu Điềm đã đồng ý đến rồi. Cô làm rất tốt. Tiếp theo đây vẫn phải làm phiền cô tiếp rồi. Lão già, đi tính kế một cô gái nhỏ thì có bản lĩnh gì chứ? Cô Lạc, cô đến rồi. Vị này là vệ sĩ nhà họ Tạ. Cô không phải một mình người từ nhà họ Tạ ra. Vậy thiếu gia Tạ có biết cô đến nhà họ Phó không? Đà Nghiễn không biết tôi đến thăm chú, nhưng an ninh nhà họ Tạ nghiêm ngặt, làm sao tôi có thể qua mặt được vệ sĩ chứ? Đây là đội trưởng vệ sĩ nhà họ Tạ, anh ấy lái xe đưa tôi đến đây. Dù sao thì tôi đang mang thai. Anh ấy không yên tâm để tôi đi một mình. Khí chất mạnh mẽ thật. Vệ sĩ nhà họ Tạ đều xuất thân từ đặc nhiệm cả nhỉ? Đà Nghiễn mới có vài ngày ngắn ngủi mà đã gọi thân mật thế rồi sao? Cô Lạc, cô mau giúp tôi giữ Đình Hiểu lại đi.
Anh ấy cứ phản kháng. Tôi đang mang thai. Tôi sợ chú không tỉnh táo sẽ làm tổn thương đứa bé. Việc tốn sức thế này cứ giao cho vệ sĩ đi. Mẹ yêu ơi. Đã kiểm tra xong, thân nhiệt lão già này bình thường. Daddy, ông ta không bị sốt. Hóa ra là nửa đêm giả bệnh. Dụ dỗ vợ tôi đến gặp ông ta. Chú Út, để vãn bối chăm sóc chú thật chu đáo nhé. Điềm điềm vì ông chú già này mà đến cả tôi cũng không muốn chăm sóc nữa rồi. Để tôi lột quần ông ta. Cô tiêm cho ông ta đi. Được, tôi qua ngay đây. Giọng người này quen quá. Dạ, thiếu phu nhân, cô vẫn nên quay mặt đi thì hơn. Tôi không muốn cô nhìn thấy cái mông của lão già này. Tên vệ sĩ này đúng là đáng ăn đòn thật. Mông của phó tổng cũng đâu có khô lắm đâu. Tại sao không tiêm vào tay tôi và cho phép cô quan sát mông tôi? Tư thế xấu hổ thế này cô nói mông tôi có cong đến mấy cũng vô ích thôi. Tiêm xong chưa? Tiêm xong rồi ạ. Cô Thẩm, cô về trước đi, để mình tôi chăm sóc chú là được rồi. Được. Chuồn lẹ thôi, người ở đây tôi không thể đắc tội với ai cả. Anh đang làm gì chú tôi đấy? Điềm điềm đang quan tâm chú mà. Tôi đang chăm sóc chú ấy đây. Yên tâm ngủ đi. Ba, trong lòng ba đang nói là yên tâm mà đi đi. Được rồi, chúng ta tìm đồ thôi. Cô tìm bên đó, tôi tìm bên này. Được. Họ đang tìm gì vậy? Tìm thấy rồi. Số hộ khẩu ở ngay trong két sắt. Chú sẽ đặt mật khẩu như thế nào nhỉ? Mật khẩu là ngày sinh của mẹ đấy. Em thử ngày sinh của em xem. Anh thông minh quá. Điềm điềm đến vì cuốn sổ hộ khẩu. Cô ấy muốn chọc tức tôi nên mới muốn đi đăng ký kết hôn với Tạ Tư Nghiễn. Sao chú lại giữ những bức ảnh này chứ? Đã phát hiện chỉ số giận dữ của ba. 70, 80, 90. Đưa ảnh cho em. Ba khổ trong lòng. Ba không nói. Giây tiếp theo ba sắp hòa khóc rồi đây. Bật lửa. Sao nào? Sợ anh lấy bật lửa ra. Làm chuyện ngốc là cùng chết với hắn sao? Anh định làm chuyện ngốc gì vậy? Sao em lại đốt nó đi chứ? Điềm điềm đã đốt ảnh của hai chúng ta. Năm 9 tuổi, ba mẹ gặp tai nạn xe cộ. Ông bà nội cũng lần lượt qua đời. Bà ngoại thì mắc bệnh ung thư. Nhà họ Lạc chỉ sau một đêm đã lụi tàn đến mức chỉ còn lại một mình em. Em nghe người làm nói em là sao chổi, là em khắc chết cả nhà.
Khi đồng nghiệp của ba đến nhà gây chuyện, chính chú Út đã như một vị thần giáng thế, đã mang em đi. Chú đưa em đi viếng mộ ba mẹ, quỳ trước mộ ba mẹ mà thề thốt, nói rằng sẽ chăm sóc em cả đời. Điềm Điềm đã trở về bên tôi. Trong thời thiếu nữ của em, người chú thân thiết với em gần như đã thỏa mãn mọi ảo tưởng của em về một người đàn ông trưởng thành. Có khả năng nào thứ em ảo tưởng không phải là bản thân người chú đó, mà là quyền thế trong tay chú ấy? Em sùng bái sự quyết đoán, dạng năng của chú ấy. Thực tế thì thứ em sùng bái chính là quyền lực và địa vị trong tay chú ấy. Dưới sự che chở của chú, em có thể dựa vào uy nghiêm của chú để sống. Nhưng em lại thích hơn việc nắm giữ vận mệnh trong tay mình. Em muốn trở thành nữ chủ nhân tương lai của nhà họ Tạ. Em cũng muốn đạt được quyền lực và địa vị khiến người khác phải kính sợ. Ba đã bị mẹ treo ngược lên như cá rồi. Đi thôi vợ ơi, về nhà đi ngủ. Điềm Điềm, có phải em vẫn còn oán trách anh vì lúc đó đã không bảo vệ được em? Bởi vì khi đó anh nhận ra bản thân hoàn toàn không thể đường hoàng đứng ra, nói với tất cả mọi người rằng anh không hổ thẹn với lòng mình về em. Lúc đó anh đưa em ra nước ngoài, cứ ngỡ thời gian và khoảng cách có thể làm phai nhạt tình cảm của anh dành cho em. Nhưng anh nhận ra điều đó chẳng có tác dụng gì cả. Điềm Điềm, anh sai rồi. Anh nhất định sẽ hoàn thành giấc mơ thời thiếu nữ của em. Anh nhất định phải khiến em gả cho anh. Chú Út mất trí rồi. Chú Út, bà nội nghe tin chú bị bệnh nên đặc biệt bảo cháu qua thăm chú. Nhìn bộ dạng này của chú chắc là không sao rồi. Vậy cháu về đi ngủ trước đây. Những chuyện Điềm Điềm gặp phải ở nước ngoài cháu đều biết cả sao? Chú Út, chú đang nói gì vậy? Lạc Cửu Điềm đã gặp phải chuyện gì ở nước ngoài? Cháu biết hậu quả của việc lừa dối chú là gì mà. Chú Út, ý chú là sao? Cháu có bản lĩnh lớn đến mức nào mà có thể gây khó dễ cho Lạc Cửu Điềm đang ở nước ngoài chứ cháu? Cháu nói đúng đấy. Cháu không có bản lĩnh lớn đến thế để có thể nhúng tay ra tận nước ngoài đâu. Người làm hại Điềm Điềm là kẻ khác. Chú Út, những lời chú vừa nói trong phòng đều là thật sao? Cháu đều nghe thấy cả rồi à? Sáng nay chú vừa nói với người nhà rằng chú và chị Thanh Y đã định xong ngày cưới rồi. Chú có biết bà vui đến thế nào không? Vậy mà giờ chú lại nói chú muốn cưới Lạc Cửu Điềm. Ý chú là sao hả? Nghĩa đen thôi. Chú cưới Lạc Cửu Điềm thì khác gì tự hủy hoại bản thân. Chú muốn làm bà tức chết sao? Chú muốn cả gia đình chúng ta đều bị người đời chỉ trích sao? Việc lớn cần phải kín đáo, không được để lộ nửa lời. Nếu cháu dám tiết lộ chuyện này ra ngoài, Minh Vi, chú có hàng trăm cách để hủy hoại cháu. Muộn rồi, về ngủ đi. Minh Vi, những thủ đoạn hèn hạ mà cô từng dùng với Điềm Điềm, tôi sẽ tính sổ với cô từng chút một.
Daddy, người đang làm gì vậy? Ba đang chọn đồ cho bảo bối của ba. Nhưng mà Daddy, con có thể là bé trai đó. Ta biết con là bé trai, nhưng mà việc ba ăn diện cho mommy con thì có liên quan gì chứ? Vậy con xin phép rút lui ạ. Bảo bối này chỉ là ngoài ý muốn thôi. Tỉnh rồi à? Vừa nãy anh đang nói chuyện với ai vậy? Xem ra cô ấy vẫn chưa thể nghe thấy giọng nói của Tiểu Kỳ Nguyện. Cuộc sống ở nhà họ Tạ vẫn chưa thể khiến lòng cô trở nên an yên. Anh đang nói chuyện với bảo bối đó. Để anh mặc quần áo cho em. Để em tự làm đi. Không được tự làm. Đã đến nhà anh rồi thì anh phải chăm sóc lại em từ đầu. Sao anh cảm thấy quần áo nhỏ đi rồi? Hình như em béo lên rồi. Mẹ cần cỡ lớn hơn 2 số đấy. Để anh đi chọn cỡ mới cho em. Ở nhà có chuẩn bị sẵn cho em rồi. Em sao vậy? Có chỗ nào không khỏe à? Em nhớ ba mẹ rồi. Anh là người thứ 3 trên thế giới này được thay quần áo cho em, được mang tất cho em đấy. Điềm Điềm, anh là người nhà của em, cũng là chồng của em. Ba cũng sẽ mang tất cho Tiểu Kỳ Nguyện sao? Không đâu. Sau này sẽ có 100 người chuyên phục vụ con. Đừng có xen vào thế giới hai người của chúng ta. Cải trắng nhỏ vàng úa trong giường. Cha không thương mẹ không yêu. Sao mẹ cứ có cảm giác bé con dường như đang rất buồn vậy nhỉ? Bé con à, sau khi con chào đời rồi, ba sẽ làm trâu làm ngựa cho con. Nhưng con không được làm ảnh hưởng đến tâm trạng của mẹ nữa, con có biết không? Đứa bé còn nhỏ mà. Sao trông như thể nó có thể hiểu lời anh nói vậy? Đã bảo anh là ba ruột của nó chứ. Điềm Điềm, ngồi đây đi. Con cảm ơn dì Dung. Ba con đâu à? Kể từ khi Điềm Điềm vào nhà này, điện thoại bàn chuyện hợp tác của ba con chưa bao giờ ngớt. Tối qua chứng khoán Mỹ mở cửa, tập đoàn Tạ Thị chúng ta đầu tư ở nước ngoài, 10 mấy công ty, cổ phiếu tăng giọt. Trước đó có mấy công ty đã nộp cho Tạ Thị báo cáo thanh lý phá sản. Không ngờ chỉ sau một đêm chuyển lỗ thành lãi. Ba con sáng sớm nay đã bị các cổ đông hối thúc liên tục gọi đến công ty rồi. Vậy sao? Để con xem nào. Những công việc này vốn dĩ là do con phụ trách. Con cứ ở nhà chăm sóc vợ con cho tốt là được rồi. Ba con năm nay 55 tuổi, đang là độ tuổi xông pha đấy. Này Điềm Điềm, dì đã nấu canh cho con rồi đây. Nếm thử xem có hợp khẩu vị con không. Con cảm ơn dì Dung. Phải rồi, Đà Nghiễn tối qua có nói với dì là con đã lấy sổ hộ khẩu về rồi. Vậy hai đứa chọn thời gian đi. Mau chóng đi đăng ký kết hôn đi thôi. Đung Duyệt, ba thấy con muốn bế cháu nội đến mức lú lẫn rồi à. Kết quả xét nghiệm ADN vẫn chưa có, mà con đã hối thúc A Nghiễn đi đăng ký kết hôn rồi. Ba, báo cáo xét nghiệm ADN gì cơ ạ? Tối qua hai người đã lấy 2 mẫu thử, lén lút đi ra ngoài làm xét nghiệm ADN. Con tưởng ba không biết sao? Ông nội, cháu thấy ông vẫn chưa hiểu rõ vấn đề rồi. Vài mẫu xét nghiệm đó, sáng nay ta đã chặn lại. Trung tâm giám định hòa thuận gửi đến nhà báo cáo xét nghiệm ADN. Xét nghiệm gì cơ ạ? Ngoan, con uống canh đi. Ông nội đang trong giai đoạn nổi loạn đấy, chỉ thích làm ầm ĩ trong nhà thôi. Con uống canh đi. Nào, đeo tai nghe vào nghe chút nhạc nhẹ đi. Tốt cho cả con và sức khỏe của em bé đấy. Con cảm ơn dì Dung. Trên bản báo cáo xét nghiệm này, giấy trắng mực đen ghi rõ ràng ai mẫu đó không cùng huyết thống.
Cô đấy, tốt nhất nên sớm từ bỏ ý định này đi. Còn muốn trèo cao à? Cô có nghe tôi nói gì không đấy? Cô, tháo cái tai nghe ra cho tôi. Cảm ơn ông nội, ông đang nói chuyện với cháu sao cô? Ba, phát hiện huyết áp ông cụ là 160, nhịp tim 180. Điềm điềm, những chuyện chướng tai gai mắt trong nhà này để dì giải quyết. Ở nhà họ Tạ, con chỉ cần phụ trách vui vẻ hạnh phúc thôi. Nhiều năm sau, con lại có một người mẹ đến để che chở cho con rồi. Chị không nghe thấy ba nói gì sao? Người họ Lạc đó, cái thai trong bụng căn bản không phải con của Tư Nghiễn. Cô em chồng làm công cụ vẫn chưa biết mình đang bị người thân lợi dụng làm bia đỡ đạn đâu. Tiếng gì vậy? Dì đang nói đó. Tiên sinh cút ra, ông không được vào. Chú Út, sao chú ấy lại đến đây? Thiếu gia, ông phó trèo tường vào à? Mấy chỗ camera trong sân đều bị phá hỏng cả rồi, thế nên mới trốn đi. Hệ thống giám sát này là do tôi hack đấy. Thiếu gia, tại sao lại hack hệ thống giám sát của nhà mình chứ? Điềm điềm, chú đến để đưa cháu đi. Anh nghĩ Điềm điềm sẽ đi theo anh sao? Đứa bé trong bụng Điềm điềm căn bản không phải là dòng dõi nhà họ Tạ các người. Nhà họ Tạ các người có dung thứ được cho cô ấy không? Anh lấy tin đó ở đâu ra? Nói Điềm điềm không mang thai con của tôi. Các người lấy máu tĩnh mạch của Điềm điềm để làm xét nghiệm ADN. Tôi sớm đã biết rồi. Cháu bị lấy máu tĩnh mạch ư? Sao cháu lại không biết nhỉ? Là lúc Tạ Tư Nghiễn hôn hít trên cổ tôi sao? Bản báo cáo xét nghiệm trong tay ông nội tôi, anh đều xem cả rồi đúng không? Nhất cử nhất động của nhà họ Tạ các người đều không qua mắt được tôi đâu. Điềm điềm, đi theo chú Út đi. Chú Út, cháu không hề bị lấy máu tĩnh mạch. Chú nhìn xem, trên tay cháu không có lấy một vết kim tiêm và cả vết bầm tím nữa. Có lẽ Tạ Tư Nghiễn đã tranh thủ lúc cháu ngủ để lấy máu tĩnh mạch của cháu. Bác sĩ riêng của nhà họ Tạ tay nghề rất cao nên mới không để lại dấu kim trên người cháu. Điềm điềm, cháu vẫn chưa hiểu sao? Chỉ có chú mới bảo vệ được cháu. Nhà họ Tạ căn bản không dung nổi cháu đâu. Thiếu gia, Trung tâm Giám định Quốc gia vừa gửi đến một văn bản khẩn, mời ngài xem qua. Trung tâm Giám định Quốc gia. Tư Nghiễn, chẳng lẽ con đã làm 2 bản giám định? Con đã làm 2 bản giám định huyết thống. Dương má, đưa văn bản này cho ông nội xem đi. Vâng. Phó Đình Hiểu, sao sắc mặt anh lại khó coi thế này? Cơ thể suy nhược, đổ mồ hôi trộn, ai là dấu hiệu của bệnh yếu sinh lý đấy. Ai mẫu vật có quan hệ huyết thống. Tạ Tư Nghiễn, anh tính kế tôi. Tại sao 2 bản giám định lại khác nhau? Ba, mẫu máu đã gửi đến Trung tâm Giám định Hòa Thuận là của con và Tư Nghiễn. Còn cái này thì sao? Là hồ sơ của con và Tư Nghiễn tại Trung tâm Giám định Hòa Thuận. Con và Tư Nghiễn đã đi làm xét nghiệm ADN sao? Kết quả giám định là không có quan hệ huyết thống. Ba, năm đó lúc con sinh con, Đà Hằng đã ở bên cạnh chăm sóc con mà. Vậy nên Tư Nghiễn chắc chắn là con của con rồi. Vậy có nghĩa là kết quả xét nghiệm của Trung tâm Giám định Hòa Thuận đã bị người ta làm giả. Xét theo góc độ tâm lý học tội phạm thích quay lại hiện trường gây án để chiêm ngưỡng kiệt tác của mình. Đặc biệt là thích vừa ăn cướp vừa la làng. Sau này ấy, anh nghĩ em không nên gọi chú là chú Út nữa, mà nên gọi chú là chú Hề. Mẹ cảm thấy buồn quá đi. Điềm điềm, không cần phải vì những người không xứng đáng mà đau lòng buồn bã. Chú Út, những câu chú vừa hỏi cháu, hãy hỏi lại một lần nữa đi, là ai đã giở trò sau lưng, cố tình khiến nhà họ Tạ không dung nổi cháu. Chú làm tất cả những điều này đều là vì cháu. Nhà họ Tạ là giới thượng lưu giàu nhất kinh thành. Cháu muốn làm chủ mẫu tương lai của nhà họ Tạ thì nhất định phải trải qua sóng gió. Chỉ khi có chú ở bên cạnh, chú mới có thể bảo vệ được cháu. Chú sẽ tìm cho cháu một người đàn ông biết nghe lời, để cháu có thể sống một đời bình yên. Năm đó khi nhà họ Lạc chỉ còn lại mình cháu đã rất biết ơn chú vì đã cứu cháu ra khỏi vòng vây của bầy sói. Chú đã cho cháu một môi trường an ổn, gần như là chân không. Cháu không có bạn bè ở trường. Khi ở nước ngoài, chỉ cần cháu nói chuyện với bất kỳ bạn học nào thì ngày hôm sau họ đều tránh mặt cháu. Điềm điềm, những người đó căn bản không xứng với cháu. Từ trước đến nay, chú vẫn luôn giúp cháu, loại bỏ những người có khả năng gây bất lợi cho cháu ra khỏi cuộc sống của cháu.
Chú tước đoạt tình bạn của cháu, bôi nhọ tất cả những người xung quanh cháu, rồi thần thánh hóa sự hy sinh của chú dành cho cháu, để cháu rơi vào cảnh cô độc không nơi nương tựa, chỉ có thể dựa dẫm vào một mình chú. Thế nhưng chú Út à, cháu cũng là một người phụ nữ trưởng thành rồi. Hiện tại cháu đã có đứa con máu mủ ruột rà với mình. Cháu phải vì con của cháu mà tranh thủ thêm một môi trường sống đàng hoàng hơn. Cháu muốn có quyền lợi, muốn có sự tôn trọng thuộc về mình, chứ không phải như 6 năm trước. Sau khi cháu bị tát 18 cái, chỉ biết đáng thương nhìn chú, đợi chú đến cứu cháu. Điềm Điềm, chú sai rồi. Lúc đó chú bây giờ có xin lỗi cháu, cũng không thể vượt qua thời gian để bù đắp tổn thương đã gây ra cho cháu 6 năm trước. Chúng ta đều nên nhìn về phía trước. Phó Đình Hiểu, đừng sai lầm nối tiếp sai lầm nữa. Người đâu? Thiếu phu nhân, gọi bảo vệ đến đây, đưa chú Út của tôi ra ngoài. Không cần gọi bảo vệ đuổi tôi đi đâu, tôi sẽ tự đi. Điềm Điềm, nếu cháu chịu uất ức ở nhà họ Tạ, cánh cửa nhà họ Phó luôn rộng mở chào đón cháu. Tôi muốn xem thử ở nhà họ Tạ ai dám làm tổn thương Điềm Điềm. Tôi không tin một mình Điềm Điềm có thể đứng vững ở nhà họ Tạ. Lão già nhìn Điềm Điềm sao vẫn là cái vẻ nhất quyết phải có được thế kia. Lão già thầm nghĩ, mẹ một thân một mình ở nhà họ Tạ không thể nào đứng vững được đâu. Tiểu Kỳ Nguyện chính là phúc tinh của mẹ. Tiểu Kỳ Nguyện sẽ khiến tất cả người nhà họ Tạ đều phải quỳ phục dưới chân mẹ. Bẻ gãy đôi cánh của Điềm Điềm, lại chê cô ấy không biết bay. Phó Đình Hiểu vì là Cửu Điềm mà có thể làm đến mức này sao? Lời đồn giữa chú cháu họ chẳng lẽ là thật sao? Thật là ghê tởm tột cùng. Bà cô vốn là người căm ghét cái ác như kẻ thù. Nếu để bà cô biết ông chồng đào mỏ của mình lại phải lòng một quá phụ mang con đang bán xúc xích nướng cạnh ga tàu điện ngầm, thế chẳng phải tức chết sao? Rốt cuộc là ai đang nói vậy? Giọng nói hình như phát ra từ phía Lạc Cửu Điềm, nhưng cô ấy đâu có mở miệng đâu. Không ngờ hậu viện của em chồng tôi đã sớm cháy rồi. Dung Duyệt đang cười mình sao? Lẽ nào cô ta cũng nghe thấy những lời nhảm nhí của Lạc Cửu Điềm rồi? Nhóc con, sao con lại nhiều chuyện thế? Thông qua bản xét nghiệm ADN đó, Tiểu Kỳ Nguyện đã biết chuyện gì đang xảy ra rồi. Tên Phó Đình Hiểu này dám tính kế lên đầu của ta sao? Lạc Cửu Điềm này vừa bước chân vào nhà họ Tạ đã khiến nhà họ Tạ tranh cãi không ngừng. Từ 10 năm trước, giới thượng lưu kinh thành đã đồn đại tiểu thư nhà họ Lạc là sao chổi, mệnh cách khắc chết cả nhà, là sẽ di truyền đấy. Dù sao thì cơ thể của Tĩnh Nguyệt cũng không dị ứng với Tư Nghiễn, sau này cũng có thể sinh con cho Tư Nghiễn. Bà cô cứ ngỡ rằng cánh tay đắc lực mình dày công đào tạo có thể giúp mình củng cố địa vị trong nhà họ Tạ, lại không biết rằng Trang Tĩnh Nguyệt có thể từ tay bà lấy đi một nửa quỹ Tạ thị. Âm thanh đó là phát ra từ người Lạc Cửu Điềm. Sao cô ta biết được dự định của mình chứ? Này, sáng nay cô đánh răng dùng nước bồn cầu à? Mà miệng hôi thế. Cháu, Duệ Mẫn, cô nên hiểu đạo lý chị dâu như mẹ. Đừng ép tôi tát cô. Thiếu gia, cô Tĩnh Nguyệt và ông Trang tới rồi à? Được rồi, cô lui xuống đi. Tư Nghiễn, ba em nói là anh mời ông ấy tới. Anh muốn bàn với ba em về chuyện hôn sự của chúng ta sao? Ông nội, ông đừng cười sớm quá. Báo cáo của Trung tâm Kiểm định Quốc gia có tên người kiểm định đấy. Ông xem qua đi. Cháu xem tài liệu này cũng không cần thiết nữa đâu nhỉ. Cho dù là Cửu Điềm đã sinh con cho cháu, ông cũng sẽ không thừa nhận cô ta là thiếu phu nhân nhà họ Tạ chúng ta. Được. Cô, ai là cô đọc thử xem tên người được xét nghiệm trong báo cáo. Nguồn gốc mẫu xét nghiệm: Tạ Tư Nghiễn, Trang Tĩnh Nguyệt. Lại đây. Ống chuyện nào? Tư Nghiễn, cháu và Tĩnh Nguyệt làm xét nghiệm ADN làm gì chứ? Chuyện này là sao đây? Mẫu xét nghiệm của hai bên có quan hệ huyết thống. Tư Nghiễn và Tĩnh Nguyệt là người thân.
Cháu đã nhận được từ sớm rồi bản điện tử của báo cáo xét nghiệm. Vậy thì sao? Nên cháu đã đặc biệt mời ông Trang tới đây. Cháu muốn hỏi một chút, tại sao tôi và Trang Tĩnh Nguyệt lại có quan hệ huyết thống chứ? Chuyện này tôi cũng đâu có biết. Cái này, mọi người nhìn tôi làm gì chứ? Cỏ xanh bên bờ sông. Ông Trang, tôi chỉ thấy đầu ông hơi xanh thôi. Trong cơ thể của Tĩnh Nguyệt lại có huyết thống của nhà họ Tạ chúng ta. Chẳng lẽ là đêm hôm đó? Đẹp nhất là ánh hoàng hôn, ấm áp và bình thản. Ông có thể gợi ý cho hậu bối một chút không? Đại Bằng, những năm qua con vất vả rồi. Ba, Trang Tĩnh Nguyệt rốt cuộc là người thân kiểu gì của nhà chúng ta vậy? Đó là em gái bà cô. Nó là em gái con ư? Nó là em gái ruột của con đấy. Tôi là thiên kim tiểu thư nhà họ Tạ. Cùng lắm cũng chỉ là một đứa con ngoài giá thú. Thiên kim cái kiểu gì chứ? Lão gia họ Tạ thật lợi hại. Đi thôi, chiều nay chúng ta đi xem giấy cưới nhé. Thế còn chuyện gia đình của các người thì tính sao đây? Tạ Quốc Xương, sao ông có thể đối xử với tôi như vậy? 20 năm nay tôi đã làm trâu làm ngựa vì ông. Ông, cha làm vậy là không đứng đắn rồi. Chuyện của bậc bề trên thì cứ để họ tự giải quyết đi. Chúng ta là hậu bối thì đừng nên nhúng tay vào. Ta là cha con đấy. Sao con lại có thể ra tay với ta chứ? Cha, việc cha giới thiệu Trang Tĩnh Nguyệt cho con lúc trước chẳng phải vì cha vẫn còn tình cảm riêng với mẹ cô ta sao? Chuyện tình cảm này làm gì có đúng sai chứ? Cha bắt con phải đích thân dạy dỗ con gái riêng của cha, lại còn bắt con giới thiệu cô ta cho Tư Nghiễn. Cha suýt chút nữa đã đẩy con xuống vực thẳm rồi. Đúng là đồ hại người mà. Ta cũng không biết nó là con gái ta mà. Tôi cũng không biết làm sao nữa. Tự nhiên lại có thể nghe thấy tiếng động trong bụng Lạc Cửu Điềm. Tiểu thần tiên giáng trần chỉ thích hóng chuyện vui thôi. Chẳng lẽ chị cũng nghe thấy tiếng động trong bụng con bé sao? Chị nói cho cô biết này, trong bụng Điềm Điềm đang mang thai phúc thai đấy. Giai cũng đừng hòng đụng đến hai mẹ con họ. Đó là lời của phúc thai. Chồng em phải lòng cô quá phụ, bán xúc xích nướng cạnh tàu điện ngầm cũng là sự thật. Huệ Mẫn nghe lời chị dâu. Tiêu tiền cho đàn ông thì xui xẻo cả đời. Làm ma cho đàn ông thì xui xẻo 8 đời. Phó tổng, những chuyện xảy ra với cô Lạc ở nước ngoài, chúng tôi đã điều tra suốt dọc đường. Dòng chảy của chuỗi vốn trong đó cuối cùng đều hướng về phía nhà họ Phó. Tấm thẻ ngân hàng mà ngài đưa cho cô Lạc là do lão phu nhân liên hệ với giám đốc ngân hàng để âm thầm chặn lưu thông ở nước ngoài. Cô ấy vậy mà thực sự đã vào tù chấp hành án 3 tháng. 6 năm qua cô ấy chưa từng nói với tôi. Trước đây cô Lạc đã gọi cho ngài rất nhiều cuộc điện thoại. Các người đều giúp bà cụ giấu tôi. Phó tổng, ngài quên rồi sao? Trước đây vì chuyện của cô Lạc, ngài đang lúc nóng giận, thậm chí còn không cho phép chúng tôi nhắc đến tên cô ấy trước mặt ngài. Tôi không cho các người nói, các người không nói nữa sao? Cô ấy đã vào tù rồi mà. Đời người có hợp tan ly biệt. Tiếp làm thuê tô điểm cho cuộc sống, người khôn ngoan không rơi vào lưới tình. Tiếp làm thuê nỗ lực làm việc. Về phủ họ Phó. Phó tổng, ngài không đến công ty nữa sao? Tôi phải đi xử lý đám người không biết sống chết đó.
Lạc tiểu thư, những chiếc váy cưới đắt nhất tiệm chúng tôi đều ở đây cả rồi. Những cái này đều không được. Đổ cho tôi loại vải satin, vải cưới chất liệu vang mềm. Không cần khung xương váy, đính cườm thủ công cầu kỳ và bất kỳ kiểu dáng đuôi cá quét đất nào. Xin lỗi, là tôi suy nghĩ chưa chu đáo, tôi đi lấy kiểu khác ngay đây, phiền cô rồi. Tạ Tư Nghiễn đã giúp tôi chuẩn bị trước bài tập về váy cưới cho bà bầu rồi. Đâu nhà họ Tạ khi vào cửa không thể không có một hôn lễ. Nhưng xét đến việc vài tháng nữa bụng em đã lớn rồi, sức khỏe không cho phép, thì không tiện tổ chức hôn lễ nữa. Chúng ta mặc váy cưới may sẵn trước đi, tháng sau tổ chức hôn lễ. Nhưng em cứ yên tâm nhé, tuy thời gian gấp rút, nhưng thể diện mà nhà họ Tạ dành cho em sẽ không bớt đi chút nào đâu. Đã làm phiền anh rồi. Em không phải là phiền phức, em là cô dâu mà ông trời ban tặng cho anh. Ba ơi, người cản trở nhân duyên giữa ba và mẹ đến rồi kìa. Điềm Điềm. Chẳng phải đã bao trọn địa điểm rồi sao? Giai cho phép họ vào đây. Tạ thiếu, ông phó nói họ là người thân của cô Lạc. Tôi liền. Người thân? Họ là loại người thân gì của Điềm Điềm chứ? Xin lỗi Điềm Điềm đi. Xin lỗi, nói to lên. Chú Út, sao chú có thể thiên vị người ngoài chứ? Chú làm vậy với con và bà, sau này bảo chúng con ra ngoài làm sao ngẩng mặt nhìn người khác được nữa. Trong lòng không phục đúng không? Vậy thì tôi sẽ đánh cho đến khi cô phục mới thôi, cháu. Phó Đình Hiểu, anh làm Điềm Điềm sợ rồi, còn cả tâm hồn non nớt của Tiểu Kỳ Nguyện nữa. Hôm nay chú đưa Phó Minh Vi và mẹ tôi đến đây là muốn để họ vì những việc họ đã làm trước đây mà xin lỗi cháu. Phó Tổng, anh đã điều tra được những gì rồi? Những khổ cực cháu phải chịu khi ở nước ngoài đều là do mẹ chú giấu chú mà làm. Khi đó vào lễ trưởng thành của cháu là do mẹ chú cảm thấy mất mặt nên mới bắt đầu trả thù cháu. Mẹ, mau xin lỗi Điềm Điềm đi. Cửu Điềm, cháu có biết sau khi cô ra nước ngoài, danh tiếng của Đình Hiểu cũng bị ảnh hưởng không nhỏ không? Lúc đó tôi tức quá nên mới gây khó dễ cho cháu. Cái thân già này của tôi không nên so đo với lớp trẻ như cháu. Tôi xin lỗi cháu. Chú Út, chú tốn công tốn sức như vậy đưa Phó Minh Vi và bà nội phó đến đây mang đến trước mặt tôi, chỉ mới làm rõ được chuyện năm xưa họ ở nước ngoài đã làm với tôi thôi sao? Chẳng lẽ còn chuyện gì khác? Không thể để chú Út phát hiện tôi từng làm chuyện khác với Lạc Cửu Điềm. Điềm Điềm, cô rộng lượng đại nhân không chấp kẻ tiểu nhân. Cô tha lỗi cho tôi đi. Những chuyện tôi từng làm với cô trước đây, cô đừng tính toán với tôi nữa. Coi như là vì đứa bé chưa chào đời trong bụng cô mà tích đức đi. Phải, tôi đúng là muốn vì đứa bé trong bụng mình mà tích đức, cho nên món nợ hôm nay tôi phải tính toán rõ ràng với các người. Anh ấy hiểu tôi muốn làm gì, cũng ủng hộ tôi làm điều đó. Đây là điện thoại của Thẩm Thanh Y. Cô có thể xem lịch sử trò chuyện trong đó. Tại sao điện thoại của Thanh Y lại ở chỗ cháu? Thanh Y không vào hang cọp sao bắt được cọp con. Muốn Đình Hiểu hoàn toàn cắt đứt quan hệ với Lạc Cửu Điềm thì phải để Lạc Cửu Điềm thành công leo lên giường của Đình Hiểu. Chỉ cần chúng ta giúp Lạc Cửu Điềm vạch trần sự thật này, chú Út sẽ chán ghét nó, không còn quan tâm sống chết của nó nữa. Sau này chú Út sẽ là của một mình chị Thanh Y thôi. Không phải, đây là giả. Những tin nhắn này đều là giả. Thẩm Thanh Y sớm đã giải tán nhóm chat rồi, không thể nào bị bắt thóp được. Tôi có biết điều này có nghĩa là gì không? Chú Út, cháu thực sự không biết gì cả. Ai tháng trước là các người ở khách sạn đã bỏ thuốc tôi và Điềm Điềm
Tạ thiếu, anh thật thủ đoạn. Thẩm Thanh Y chắc chắn đã sớm phá sạch lịch sử trò chuyện rồi. Không ngờ anh lại có thể khôi phục được. Trong điện thoại của Thẩm Thanh Y vẫn còn lịch sử trò chuyện của cô ấy với các người 6 năm trước. Ngày mai tại lễ trưởng thành của Lạc Cửu Điềm, chị Thanh Y, hãy cầm những bức ảnh này đến làm loạn đi. Những bức ảnh này là thật sao? Là bà nội tôi thuê thám tử tư chụp đấy. Bà ấy xem xong những bức ảnh này thì rất tức giận. Sáu năm trước, các người đã thông đồng với nhau tính kế tôi và Điềm Điềm. Đình Hiểu, nếu không phải là Cửu Điềm vượt quá giới hạn với con thì mẹ cũng sẽ không ra tay tàn nhẫn với cô ta. Mẹ chỉ muốn đưa tất cả những chuyện này trở về đúng quỹ đạo. Bà nội, cháu lại làm sai điều gì nữa chứ? Những bức ảnh 6 năm trước đó chẳng phải đều do bà tìm người chụp góc khuất sao? Đối với chú Út, cháu chưa từng có nửa phần hành vi nào vượt quá lễ giáo. Ta hiểu rõ con trai ta nhất. Thứ ta muốn cắt đứt không chỉ là tình cảm ngưỡng mộ của cháu dành cho Đình Hiểu. Ta muốn đích thân cắt đứt tình cảm của Đình Hiểu dành cho cháu. Sau lễ trưởng thành, con đã đưa Lạc Cửu Điềm ra nước ngoài. Điều này chứng tỏ phán đoán của ta không hề sai. Càng chột dạ trong lòng thì càng muốn tránh né. Em không hiểu rõ ý bà ấy lắm. Bà ấy nói chú Út thích em. Bảo bối, yêu em. Đơn giản như hơi thở vậy. Anh không ghen sao? Anh không thể ngăn người khác thích em. Bởi vì em là một cô gái rất tuyệt vời. Nhưng mà với tư cách là chồng của em, anh có quyền ngăn chặn ý đồ của người khác đối với em. Bà chính là hũ giấm thành tinh rồi. Cả người chua đến mức sủi bọt luôn. Ai đang nói thế? Tiếng nói hình như là truyền ra từ trong bụng mình. Mẹ ơi, mẹ có thể nghe thấy tiếng của Tiểu Kỳ Nguyện rồi sao? Thật sự là tiếng phát ra từ trong bụng của mình. Chào mẹ, con là bảo bối của mẹ, Tiểu Kỳ Nguyện đây. Những người khác hình như không nghe thấy bé con trong bụng đang nói chuyện. Em đều nghe thấy cả rồi. Anh cũng có thể nghe. Anh cũng có thể nghe thấy con của chúng ta nói chuyện. Anh vẫn luôn có thể nghe thấy. Mẹ ơi, cuối cùng cũng có thể nghe thấy giọng của bé cầu nguyện rồi. Điều này chứng tỏ mẹ đã thích ba rồi. Lời của bé cầu nguyện làm mẹ đỏ mặt rồi. Tạ Tư Nghiễn, đây là cố tình làm cho tôi xem sao? Điềm Điềm, chú sẽ cho cháu một lời giải thích. Cháu có băng dính mà, không cần chú đưa cho đâu. Băng dính này sao lại xuất hiện trên tay mình thế này? Chỉ cần mẹ muốn, phúc tinh này có thể giúp mẹ cầu được ước thấy. Minh Vi, quỳ xuống xin lỗi Điềm Điềm đi. Mẹ, cả mẹ nữa. Trước đây chính mẹ từng nói với con, lỗi lầm của bản thân thì phải tự mình gánh chịu hậu quả. Đình Hiểu, ta là mẹ của con thực sự muốn bắt mẹ quỳ xuống xin lỗi sao? Thôi đi chú à. Bây giờ xin lỗi thì có ích gì nữa chứ. Hơn nữa, họ cũng chưa bao giờ cảm thấy bản thân mình làm sai cả. Điềm Điềm nói như vậy là cô đã tha thứ cho chúng tôi rồi. Tôi biết ngay cô là người lương thiện mà. Nếu không phải nhà họ Phó chúng ta nuôi dưỡng cô 10 mấy năm nay, không có nhà họ Phó, cô đã sớm bị những đối tác của tập đoàn Lạc Thị ăn tươi nuốt sống rồi. Dừng lại. Chú à, phiền chú chuyển giao toàn bộ cổ phần và tài sản dưới danh nghĩa tập đoàn Lạc Thị sang tên cho cháu đi. Từ nay về sau, cháu và nhà họ Phó không còn bất kỳ quan hệ nào nữa. Điềm Điềm, cháu muốn vạch rõ giới hạn với chú sao? Đồ vong ơn bội nghĩa. Nhà họ Phó lo cho cháu ăn mặc, Đình Hiểu phải quản lý sản nghiệp nhà họ Phó, còn phải kiêm nhiệm vận hành các dự án của Lạc Thị. Còn cháu thì hay thật, mang thai con của nhà họ Tạ, rồi phủi mông rời khỏi nhà họ Phó, lại còn muốn vơ vét hết mọi thứ. Ai đi Đà Lạt, thiện tai thiện tai. Kẻ đại ác đã tạo khẩu nghiệp rồi. Tiểu Kỳ Nguyện này sẽ khiến ngươi tự gánh hậu quả.
Mắt của tôi. Bà ơi, bà bị sao vậy? Mắt bà không nhìn thấy gì nữa rồi. Mẹ và ngôi sao nguyện ước này sau khi tâm ý tương thông, sức mạnh nguyện ước đã tăng giọt, nghiệp chướng thanh toán, kẻ ác ắt có trời trị. Sao mình lại không phát ra tiếng được nữa? Bà ơi, bà không nói được nữa à? Sao lại thành ra thế này chứ? Chú Út, có phải bà bị đột quỵ rồi không ạ? Mẹ, mau gọi xe cấp cứu đi. Chú Út, để cháu đưa bà đến bệnh viện luôn cho nhanh. Tốt quá, có thể nhân cơ hội này rời khỏi đây rồi. Đừng tưởng cô có thể trốn thoát. Cô Lạc, giải cưới của cô đã chuẩn bị xong rồi ạ. Được, tôi qua thử ngay đây. Chú Út, phiền chú trước thứ Hai tuần sau hãy gửi tài liệu của tập đoàn Lạc Thị đến nhà họ Tạ. Sản nghiệp của nhà họ Lạc bấy nhiêu năm nay vẫn luôn là do chú quản lý thay. Nếu cháu muốn lấy lại, chỉ một mình đến thôi. Một mình. Đúng. Cháu một mình đến trụ sở tập đoàn Phó Thị. Chú sẽ đưa cho cháu tất cả những gì cháu muốn. Mẹ ơi, người này tuyệt đối không phải là kẻ tầm thường. Con không thể đơn độc chiến đấu. Thảo nào, dạo này sao cứ nhanh đói thế không biết. Chú Út, tôi không phải đang cầu xin chú trả lại tài sản của Lạc Thị cho tôi, mà là đang đưa ra tối hậu thư cho chú. Nếu chú còn không chủ động giao trả, thì tôi đành phải dùng thủ đoạn khác thôi. Phó tổng, không hay rồi, cô Minh Vi đưa bà nội trên đường đến bệnh viện. Cả hai người đều gặp tai nạn xe rồi. Hóa ra, ác giả ác báo là, có nghĩa là như vậy. Em đi thử giấy cưới trước đây, anh tiễn chú Út giúp em nhé. Được, em đi đi. Trong mắt Điềm Điềm không còn hình bóng tôi nữa rồi. Những kẻ không phận sự, làm ơn cút ngay. Anh sẽ không đắc ý được bao lâu đâu. Không ai có thể mang Điềm Điềm rời xa tôi cả. Không ai cướp cô ấy từ tay anh cả. Cô ấy là chú chim nhỏ bị anh giam cầm trong lồng son, tự mình bay đi mất thôi. Là Điềm Điềm chủ động rời bỏ tôi. Vốn dĩ cô ấy đã từng thích tôi. Đẹp không? Cái này là Tiểu Kỳ nguyện chọn cho em đấy. Tư Nghiễn, bảo bối, có phải con đã dùng phép thuật định thân nào lên ba con không? Đâu có ạ. Cảm ơn em vì ngày đó đã chọn anh. Chẳng qua là thấy sắc nảy lòng tham thôi. Tòa cao ốc này là vị trí đắc địa nhất khu Vọng Giang. Mỗi lần tôi đến bàn công việc đều tự hỏi lòng mình rằng, anh, Phó Đình Hiểu, đã nhận nuôi cô Lạc, nhận bao nhiêu lợi lộc từ nhà họ Lạc. Anh đã thực sự đối xử tốt với cô ấy chưa? Là cô ấy kiên quyết rời bỏ tôi để chọn Tạ Tư Nghiễn. Loại người như anh căn bản không phải là người xứng đáng với cô Lạc. Nếu anh dám đập phá bất cứ thứ gì ở đây, tôi sẽ báo cảnh sát đấy. Thời đại nào rồi, chúng tôi cũng biết xây dựng văn minh, tạo dựng nếp sống mới. Hôm nay tôi cứ ở đây cố chấp với anh đến cùng. Các người muốn làm gì? Tôi chỉ muốn ở đây tâm sự với các anh em trong phòng livestream thôi. Chủ tịch tập đoàn Phó Thị chiếm đoạt tòa nhà thương mại Lạc Thị.
Tôi cứ tưởng các quyền sở hữu của Lạc Thị không dễ dàng lấy lại được. Có ngôi sao nguyện ước ở đây, đời người dễ như trở bàn tay. Đó là bởi vì mẹ con là một người rất lợi hại. Dù cho ở nước ngoài, cũng không hề từ bỏ bản thân. Sao anh lại bóc sạch, sờ cam đi rồi? Ba không muốn mẹ phải ăn chút đắng nào cả. Chẳng phải em từng nói em không thích ăn sơ cam sao? Người nhà họ Phó đã ở bên tôi nhiều năm rồi, họ chẳng bao giờ để tâm cả. Đàn Nghiễn, người trong trẻ mà mẹ chọn. Mẹ, thưa thiếu phu nhân, tôi đến để dạy cô ạ. Không đúng, là phải học lớp chăm sóc trẻ sơ sinh. Không phải con dâu tôi, mà là con trai tôi. Đại thiếu gia đâu có mang thai, học lớp đó làm gì chứ? Điềm Điềm đang mang thai đã rất vất vả rồi. Việc học cách chăm sóc trẻ sơ sinh này cứ giao cho con trai tôi đi, được ạ? Làm mẹ cũng cần phải học hỏi chứ ạ. Được, vậy con và Tư Nghiễn cùng học lớp chăm sóc trẻ. Vậy mẹ cũng muốn học. Thưa bà đã từng sinh con rồi mà. Từng sinh con thì sao lại không thể học lớp chăm sóc trẻ chứ? Thời thế bây giờ khác xưa rồi. Giờ người ta chú trọng nuôi dạy con cái khoa học. Tôi là thế hệ đi trước thì không được phép cập nhật kiến thức mới sao? Chuyện này, người bảo mẫu này có vấn đề. Nếu bà ta dám làm gì bất lợi cho Bảo Bảo và mẹ thì cứ chờ xem con xử lý. Tư thế bế trẻ đúng cách là như thế này này. Đầu tiên, Đà Lô, Phó tổng, cả nhà họ Tạ đều đến học. Tôi làm sao có thể ra tay với cái bụng của cô Lạc trước mặt bao nhiêu người như vậy chứ? Cô ở nhà họ Tạ, thiếu gì cơ hội để ra tay. Làm việc cho khôn khéo vào, đừng làm tôi thất vọng. Phó tổng, đồ dùng văn phòng của ngài đây là chuyển về Phó gia trước hay là chuyển về Phó gia trước đi? Tuyệt đối đừng làm ầm ĩ, không được để người nhà biết. Vài ngày nữa chúng ta sẽ có thể chuyển vào tòa nhà văn phòng mới rồi. Trong vòng mấy ngày, toàn bộ nhân viên tập đoàn Phó Thị đều đã chuyển khỏi tòa nhà Tinh Huy. Người nhà họ Phó làm sao có thể không biết chứ? Thưa bà, tôi tuyệt đối không có hài lòng đâu ạ. Địa Trương cứ làm việc thật tốt ở nhà họ Tạ chúng tôi. Tháng sau, suất học trường điểm cho cháu trai bà đã có chỗ rồi đấy. Cảm ơn bà ạ. So về tài lực với nhà chúng tôi ư? Lão già nhà họ Phó đó, những thứ ông ta lấy ra chẳng đáng để xem. Dưới sự tác động của ngôi sao cầu nguyện này, cả mạng đều biết lão già đó mang theo đồ dùng văn phòng của mình, lủi thủi rời khỏi tòa nhà Tinh Huy. Lần này chú út của tôi muốn tìm văn phòng khác thì khó rồi đây. Kỹ thuật viên số 2 xin phục vụ quý khách. Ba ơi, ba thể hiện cho tốt vào nhé. Con sẽ bảo mẹ tăng thêm giờ cho ba. Kỹ thuật massage học được khá đấy. Nếu bà chủ thích, tôi còn có thể massage giúp bà ở những chỗ khác nữa. Anh đừng có làm bậy. Bé con đang nghe đấy. Mẹ ơi, con có thể giúp mẹ và ba bằng một cách khác. Cách nào cơ? Tỉnh rồi. Đêm qua không nên đồng ý với Tiểu Kỳ nguyện. Giờ thì làm sao tôi đối mặt với Tạ Tư Nghiễn đây? Không sao đâu mẹ. Lần đầu bỡ ngỡ, lần sau sẽ quen thôi mà. Không được, em phải đi làm rồi. Công ty còn một đống việc đang chờ em đó. Có chồng làm việc cho em rồi, em có thể ngủ thêm một chút. Anh đắm chìm trong chốn dịu dàng của em cũng không cần ra ngoài làm việc nữa. Được thôi, vậy thì để ba anh và cô út của anh làm việc cho em. Dù sao thì họ cũng lớn tuổi rồi.
ngủ ít, đang là lúc lên ở vị trí của mình để cống hiến. Chưa từng thấy ai ăn bám người già như anh. Lại đây. Ngay cả khi con không mang thai bé con, chúng ta cũng sẽ không để con phải quỳ đầu gối của con cái, chỉ quỳ lạy cha mẹ ruột của mình. Dì Dung và chú Tạ đối xử với con, khiến con cảm thấy như trở về khi ba mẹ con còn sống. Điềm Điềm, dù ta không phải mẹ ruột của con, nhưng những gì Tư Nghiễn có, con cũng sẽ có. Nhà họ Tạ chúng ta tuyệt đối sẽ không để con phải chịu thiệt thòi. Cô Út, mời dùng trà. Chúc mừng tân hôn. Con cảm ơn cô Út. Còn cả Điềm Điềm nữa. Những thứ này con cứ cầm lấy trước đi. Cái này Tiểu Kỳ nguyện này thích nhất là những bảo bối vàng óng ánh này đây. Vậy con xin thay mặt Điềm Điềm nhận lấy ạ. Tiểu Kỳ nguyện thích vàng sao? Sau này bà cô sẽ cho cháu nhiều hơn nữa. Điềm Điềm, con đã mang phúc tinh đến cho nhà họ Tạ chúng ta. Cô Út cũng là người biết suy nghĩ. Từ nay về sau, ta sẽ không bao giờ làm tổn thương con dù chỉ một chút. Sau này trong chuyện kinh doanh, nếu cần cô Út giúp đỡ, con cứ việc mở lời. Con cảm ơn cô Út. Sau này mong cô giúp đỡ nhiều hơn. Cửu Điềm, ly trà này ông nên mời cháu mới phải. Ông đã mất hết mặt mũi trong giới rồi, chỉ đành đến nhờ cậy cháu thôi. Cảm ơn ông. Chuyện trước kia là lỗi của ông. Cái thân già này của ông vẫn còn có thể góp chút sức lực cho sự nghiệp của cháu. Sau này chúng ta là một nhà rồi, gia đình hòa thuận. Nửa đời sau của ông cũng sẽ được an yên vui vẻ. Sau này ông đều nghe theo cháu hết. Được rồi, cũng đến giờ rồi. Vậy chúng ta đi trước nhé. Điềm Điềm, con cứ thong thả. Chúng ta đi đến hội trường chuẩn bị trước. Vâng. Đi thôi. Đừng căng thẳng, anh đợi em ở lễ đường. Đây có phải đường đến lễ đường không? Tài xế này có gì đó không ổn. Tại sao lại dừng xe? Chú Út. Chú Út. Xuất phát. Chú Út, chú định đưa cháu đi đâu? Đến lễ đường. Đây không phải đường đến lễ đường chúng ta đang đến. Lễ đường chỉ dành riêng cho hai chúng ta. Ai chúng ta? Chú mất trí rồi sao? Phải, anh mất trí rồi. Vì em mà anh đã làm những chuyện mất trí rồi đến thế. Chú tự mất trí thì tự chịu đi, đừng lôi kéo tôi vào. Điềm Điềm, bấy nhiêu năm nay em luôn dụ dỗ anh phạm tội. Vốn dĩ anh chưa từng nảy sinh ý nghĩ nào khác. Điềm Điềm, nếu em đã thích anh, vậy thì anh sẽ chiều lòng em. Chú bớt tự mình đa tình đi. Ai mà thích chú chứ? Phải. Cho dù trước đây tôi có từng có chút tình cảm ngây ngô, thì nỗi lòng thiếu nữ ấy cũng chỉ như một mùa xuân mà thôi.
Sự ngưỡng mộ của tôi dành cho chú, sự kính trọng của tôi dành cho chú đã sớm tan biến trong 6 năm qua rồi, đã bị tiêu tan sạch sành xanh. Điềm Điềm, anh biết em vẫn còn oán trách anh đã đẩy em ra nước ngoài. Anh không dám nghe ngóng tin tức của em, thậm chí anh còn không cho phép những người xung quanh nhắc đến tên em. Anh sợ một khi có người nhắc đến tên em, anh sẽ không thể ngừng nhớ về em. Điềm Điềm, chút tình cảm anh dành cho em. Phải rồi, tôi nghe hiểu rồi. Chú thích tôi, nhưng chú không dám thừa nhận. Chú sợ hình tượng cao sang quyền quý mà chú xây dựng bên ngoài sẽ vì tôi mà bị hủy hoại. Cho nên, chú xem tôi là nguồn cơn của tội lỗi, đày đọa tôi ra nước ngoài, mặc kệ tôi sống chết ra sao. Tôi hỏi chú, 6 năm qua, chú đã từng có dù chỉ một khoảnh khắc nào thực lòng mong tôi chết ở bên ngoài chưa? Để như vậy, vết nhơ của chú, những suy nghĩ dơ bẩn đó của chú sẽ biến mất cùng với tôi. Xin lỗi em. Xin lỗi em. Xe hoa của Điềm Điềm chắc là đã đến nơi rồi nhỉ? Phu nhân, không hay rồi. Chiếc xe hoa mà thiếu phu nhân ngồi đã bị tráo đổi rồi. Cái gì? Tráo đổi? Tráo đổi nghĩa là sao? Chiếc xe hoa mà thiếu phu nhân ngồi có 12 chiếc xe hộ tống phía trước và phía sau. Sau khi lên cầu vượt sông, có một chiếc xe giả mạo xuất hiện, trà trộn vào trong đoàn xe, khiến tất cả mọi người trên xe đều không phát hiện ra. Vậy chiếc xe hoa Điềm Điềm ngồi đâu? Chiếc xe hoa mà thiếu phu nhân ngồi đã đến dưới khách sạn rồi, nhưng thiếu phu nhân đã mất tích. Đàn Nghiễn, bây giờ tôi thừa nhận tôi thích em. Em không muốn bỏ đứa con của Tạ Tư Nghiễn, tôi sẽ không ép em. Tôi có thể làm cha của đứa bé. Quãng đời còn lại, tôi sẽ chăm sóc em và đứa bé. Hôm nay có rất nhiều người đến hiện trường hôn lễ. Đám cưới tôi dành cho em sẽ còn hoành tráng hơn những gì nhà họ Tạ chuẩn bị cho em. Nhà họ Tạ chê em mang thai mà cưới, không ra thể thống gì, nên chỉ mời người trong nhà họ Tạ. Còn tôi sẽ để cả kinh thành này đến chứng kiến. Nhà họ Tạ chỉ mời người trong nhà là muốn tôi tránh phải tiếp khách. Anh ấy không tổ chức tiệc lớn là vì sợ tôi phải đi lại nhiều. Nhưng hot search và tiêu đề báo đã được sắp xếp sẵn rồi. Tôi muốn biến đám cưới của Tạ Tư Nghiễn trở thành một trò cười. Đồ mất trí. Mẹ đừng lo, bên phía ba đã chuẩn bị sẵn sàng để ứng cứu rồi. Tôi sẽ khiến đám cưới nhà họ Tạ trở thành một trò cười. Cái gì? Thằng nhóc Phó Định Hiểu này muốn cướp con dâu của chúng ta sao? Thế này chẳng khác nào đang cưỡi lên đầu lên cổ chúng ta mà làm càng. Tư Nghiễn, chuyện này để chú gọi người chặn xe nói lại cho con. Không được. Chặn đường giữa chừng chỉ làm liên lụy đến Điềm Điềm thôi, và đứa bé trong bụng cô ấy nữa. Vậy con thấy nên làm thế nào? Chú hai, hãy thông báo cho khách mời đi. Con muốn đổi địa điểm, tổ chức hôn lễ. Điềm Điềm, đây là tất cả những gì anh có thể cho em. Anh sẽ bất chấp mọi sự phản đối mà kiên quyết cưới em làm vợ. Đến giờ em vẫn chưa biết giữa anh và Tạ Tư Nghiễn ai thích em hơn sao? Người dẫn chương trình có thể bắt đầu hôn lễ rồi. Sao anh lại ở đây? Muốn cướp hôn à? Tôi nói cho anh biết, không đời nào đâu, chú Út. Cảm ơn chú đã đưa Điềm Điềm đến bên cháu. Không thể nào. Định Hiểu, anh giống như một người cha vậy. Khoảnh khắc anh đưa cô Lạc lên lễ đường, thật sự rất cảm động. Cô Lạc mất cha mẹ từ nhỏ,
là Đình Hiểu đã nhận nuôi cô ấy. Lần kết hôn này của cô Lạc, để Đình Hiểu dắt tay cô ấy lên lễ đường là phù hợp nhất rồi. Không phải, tôi mời họ đến là để tham dự đám cưới của tôi. Chú Út cùng tôi cá chết lưới rách, mất trắng tất cả, trở thành trò cười cho giới thượng lưu Bắc Kinh, hoặc là giống như một bậc trưởng bối trao tay điềm điềm cho cháu. Chú tự chọn đi. Tạ Tư Nghiễn, anh đã mua chuộc họ. Chỉ là lòng dân hướng về thôi. Không ai muốn thấy chú kết hôn cả. Không ai ủng hộ tình yêu của hai người. Chú Út, cảm ơn chú đã đưa cháu đi đoạn đường này. Điềm điềm, đừng bỏ rơi tôi. Xin chú cũng đừng bỏ rơi chính mình, được không? So với việc nhìn chú tự hủy hoại bản thân, cháu muốn nhìn thấy một người chú bình tĩnh, lý trí, quang minh lỗi lạc hơn. Vẫn luôn ở đó. Cảm ơn ông Phó Đình Hiểu đã đưa bà Lạc Cửu Điềm đến trước mặt chú rể. Hai người đã gặp nhau trong dòng sông dài của cuộc đời, định mệnh chỉ có thể đồng hành cùng nhau một đoạn đường. Ông Phó và cô Lạc quen biết từ thuở Hàng Di. Ông đã đồng hành cùng cô Lạc nửa đời người, mà nay chồng của cô Lạc sẽ đồng hành cùng cô ấy đi hết chặng đường còn lại của cuộc đời. Anh ở đây với em, đừng sợ. Thưa ông, nhịp tim của ông sắp vượt ngưỡng rồi. Tôi sợ lát nữa ông ngất xỉu ngay trong này mất. Đừng quan tâm đến tôi. Cho dù tôi có ngất thật, các người cũng phải lo cho vợ tôi trước. Được, vậy chúng tôi chuẩn bị bắt đầu đây. Được. Đợi đã. Hình như tôi sinh ra rồi. Bé con đến rồi. Trời ơi, đứa bé này đến để báo ơn sao? Trông kháu khỉnh quá đi mất. Đà Hằng, cổ phiếu của tập đoàn Tạ Thị lại tăng mạnh rồi, 20%. Anh xem tình hình này là sao đây? Lúc này tôi còn tâm trí đâu mà lo đến cổ phiếu nữa. Đà Di Đà Phật, lạy Đức Mẹ Maria phù hộ. Chúc mừng hai người là một bé trai kháu khỉnh. Con dâu tôi thế nào rồi? Sản phụ rất khỏe. Chỉ có cha của đứa bé là hơi bị hạ đường huyết một chút. Sản phụ đang ở trong đó chăm sóc anh ấy. Vậy em vào xem Cửu Điềm trước đây. Cái này là ai tặng cho Tiểu Kỳ Nguyện vậy? Chiếc khóa trường mệnh này đeo vào từ lúc nào thế? Khóa trường mệnh là do ông Út cho ạ. Chú Út đã đến thăm Tiểu Kỳ Nguyện rồi sao? Coi như chú ấy còn chút lương tâm. Tiểu Kỳ Nguyện. Tiểu Kỳ Nguyện là bà đây.